hành tu tiên, ngay từ cái tên, chúng ta đã ngửi thấy mùi hack game nồng nặc rồi. Câu chuyện mở ra giữa một khung cảnh tiên giới hùng vĩ, mây vờn núi, ánh dương rực rỡ. Và tại trung tâm của sự tráng lệ đó là một bóng người đơn độc. Nhưng trái với vẻ ngoài bình yên, trong lòng gã thanh niên lại đang gào thét. Hắn nghiến răng ken két, trong đầu chỉ vang lên 4 chữ: ma giáo chết tiệt. Số phận chớ trêu thay, hắn, một hạt giống ma tu với thiên phú dị bẩm, lại bị cử đi làm nội gián. Nhiệm vụ: trà trộn vào Huyền Đô quán, chính đạo đệ nhất tông môn. Hắn gào lên trong câm lặng, bọn họ nghĩ làm gián điệp dễ như ăn cháo hay sao? Huyền Đô quán, tiên môn chính đạo số 1 thế gian, nào phải nơi tầm thường. Nơi đây danh môn chính phái đến mức các đệ tử phải tích lũy công đức ngay từ giai đoạn luyện khí. Và khi công đức đủ nhiều, nó sẽ hóa thành khí vận, trở thành nền tảng cho con đường tu tiên sau này. Nhưng nhân vật chính của chúng ta, một ma tu chính hiệu, lại đang phải đối mặt với bài kiểm tra này. Chuyển sang tu luyện công đức ư? Nghe thì hay đấy, nhưng mà phải nhớ lại rằng hắn là một thiên tài ma đạo chân chính. Huyết sát công đã sớm nhập thể. Trong buổi phỏng vấn tuyển dụng của ma giáo, khí chất tà mị của hắn đã tỏa ra bốn phía. Vẻ ngoài ma mị đẹp trai này lập tức hớp hồn các tỷ tỷ ma nữ. Một người thì khen nức nở, người kia thì đã nghĩ đến chuyện song tu rồi. Ái chà, đúng là sức hút của kẻ phản diện. Ấy thế mà giờ đây, hắn bị ép phải chuyển ngành, một cú bẻ lái khét lẹt khi mà chuyên môn hoàn toàn không phù hợp. Huyền Đô quán sắp tổ chức khảo hạch đệ tử nội môn, và tiêu chí quan trọng nhất chính là lượng công đức. Cứ hễ làm việc thiện, tích nghiệp tốt, công đức sẽ tự khắc dồi dào. Trong lúc khảo hạch, tông môn sẽ dùng đại trận tụ khí để giúp các đệ tử ưu tú ngưng tụ đạo cơ công đức của riêng mình. Thậm chí, đại trận còn có thể giúp các đệ tử này đột phá thẳng lên trúc cơ. Đúng là đãi ngộ của tông môn hàng đầu, không thể đùa được. Nhưng chớ trêu thay, nhân vật chính của chúng ta, hắn đã ở đỉnh phong luyện khí từ lâu rồi. Vấn đề duy nhất là, hắn không có lấy một tí công đức nào cả. Thứ duy nhất hắn có là huyết sát công, một loại ma khí mà chỉ cần bị trưởng lão Huyền Đô quán nhìn thấy thôi là bay màu ngay lập tức. Tên hắn là Kỷ Trường Sinh. Câu chuyện của hắn, nói ra thì cũng khá là gập ghềnh. Ban đầu, hắn cứ ngỡ mình xuyên không về thời phong kiến cổ đại. Với kiến thức của người hiện đại, hắn đã hí hửng lên kế hoạch tán tỉnh vài phú bà góa chồng, thi đỗ trạng nguyên, rồi bước lên đỉnh cao của cuộc đời. Nhưng rồi hắn phát hiện ra, thế giới này có tu tiên, lại còn có cả yêu ma quỷ quái. Tiếng la hét thất thanh, cảnh tượng hỗn loạn ở khắp mọi nơi. Sau phát hiện động trời đó, hắn bắt đầu lên kế hoạch để gia nhập một tiên môn. Nhưng kế hoạch chưa kịp thành hình, thì trấn nhỏ nơi hắn ở kể từ khi xuyên không đã bị đám đệ tử Thiên Ma cung đồ sát, một khung cảnh máu chảy thành sông. Vì có tư chất tu luyện, hắn may mắn thoát chết và bị bắt về Thiên Ma cung một cách đầy cưỡng ép. Nhập gia tùy tục, dù sâu trong thâm tâm, hắn tự nhận mình là một người tốt yêu chuộng hòa bình. Nhưng ở trong ma giáo, người ta phải tuân theo luật của ma giáo. Thẻ bài trên người hắn ghi rõ, ma tu số hiệu 9527. Thế là, hắn dành ra nửa năm để thanh trừng toàn bộ đám đệ tử Thiên Ma cung đã từng tham gia đồ sát trấn nhỏ, một cuộc trả thù đẫm máu. Và nhờ đó, hắn đã thành công ngưng tụ huyết sát công, chính thức bước vào cảnh giới luyện khí. Hành động này cũng khiến hắn lọt vào mắt xanh của các lãnh đạo cấp cao trong Thiên Ma cung. Hắn đã mường tượng ra con đường trở thành một đại ma đầu của mình sắp bắt đầu. Kế hoạch thành công. Nhưng không, đám lãnh đạo chết tiệt của Thiên Ma cung lại đá hắn sang Huyền Đô quán để làm nội gián. Kế hoạch thất bại thảm hại. Nhìn lá bùa công đức trên tay, thứ sẽ phát sáng rực rỡ nếu người sở hữu có công đức, Kỷ Trường Sinh chỉ biết thở dài. Với hiệu ứng đặc biệt rõ ràng thế này, gian lận là điều không thể. Hắn cay cú nghĩ lại, tất cả là tại Thiên Ma cung. Hắn chẳng qua chỉ giết con trai của một tên ngoại môn trưởng lão. Hắn đã tha cho gã đó rồi, vậy mà gã lại lấy oán báo ân, đẩy hắn vào chỗ chết. Đúng lúc đó, một giọng nói vang lên. Trường Sinh, mau tới đây. Hóa ra là có chuyện hay để xem. Một gã thanh niên khác đang gọi hắn. Gã này tên Lý Đạo Diễn, xuất thân từ Lý gia tu tiên, tư chất thì tệ hại, EQ và IQ đều bằng không. Trường Sinh, qua đây. Nhưng gã lại có một người cô xinh đẹp tuyệt trần, Lý Trường Tịch. Lý Trường Tịch, một trong 8 vị mạch chủ của Huyền Đô quán, địa vị cao quý, quyền lực ngút trời. Vẻ đẹp của nàng khiến người ta phải nín thở. Và kể từ khi gặp Lý Trường Tịch, Lý Đạo Diễn đã trở thành người bạn thân nhất của Kỷ Trường Sinh tại Huyền Đô quán. À, một mối quan hệ có mục đích cả đấy. Là đệ nhất tiên môn của thế giới này, Huyền Đô quán tự nhiên có được vị trí hàng đầu thông qua các trận chiến sinh tử. Hơn nữa, Huyền Đô quán còn sở hữu trí bảo phòng ngự tối thượng của thế giới này, Huyền Hoàng Công Đức Tháp. Trong vô số năm qua, dù ma đạo có kiêu ngạo và thống trị đến đâu, chúng cũng chưa bao giờ có thể phá vỡ được hàng rào phòng ngự của tòa tháp này. Chính vì vậy, các ma giáo khác nhau đã liều mạng cố gắng cài gián điệp vào Huyền Đô quán,
với âm mưu phá hủy nó từ bên trong. Chuyện gì thế? Kỳ Trường Sinh lại gần hỏi. Lý đạo diễn phấn khích đáp, Trường Sinh, cậu đúng là có mắt nhìn người. Cậu nói đúng thật, tên Bình Tử Bình kia chính là gián điệp của ma đạo. Sau khi cậu báo cáo hắn, cô của tớ đã nhanh chóng điều tra lai lịch. Hắn đúng là người của Thiên Ma Cung. Lý đạo diễn tò mò hỏi, làm sao Kỳ Trường Sinh biết Bình Tử Bình có vấn đề? Kỳ Trường Sinh chỉ lạnh lùng đáp, lúc bọn ta ở chung trước đây, ta nghe hắn nói mớ. Một câu trả lời ngắn gọn, nhưng đầy ẩn ý. Gián điệp thì không nên nói mớ, đó là đạo đức nghề nghiệp cơ bản. Dù sao thì, nhiệm vụ của ma giáo giao cho hắn là phải thể hiện thật tốt, xây dựng chỗ đứng tại Huyền Đô quán và nỗ lực leo lên các cấp bậc cao hơn. Nhưng Kỳ Trường Sinh đã chọn một con đường khác. Hắn quyết định bán đứng Bình Tử Bình như một món quà ra mắt, một lời thề trung thành với Huyền Đô quán. Kha kha, đúng là thời điểm hoàn hảo để thử thái độ của Huyền Đô quán đối với gián điệp Thiên Ma Cung. À mà, Bình Tử Bình sao rồi? Kỳ Trường Sinh hỏi. Bọn họ không cố gắng giác ngộ hắn à? Biết đâu hắn lại cải tà quy chính. Lý đạo diễn bật cười. Trường Sinh, cậu giỏi mọi thứ, chỉ có điều quá ngây thơ. Lũ ma của Thiên Ma Cung làm sao có thể cải tà quy chính được? Những kẻ đã ngưng tụ huyết sát công, tay kẻ nào cũng đã nhuốm máu, không chỉ một mạng người. Gặp phải chúng, cứ giết thẳng tay là được. Nhân từ với chúng chính là tàn nhẫn với bản thân mình. À, cô tớ còn nói, qua việc siêu hồn Bình Tử Bình, họ phát hiện Thiên Ma Cung còn gài thêm các gián điệp khác trong lứa của chúng ta. Dù chưa biết là ai, nhưng chắc chắn sẽ bị lộ trong kỳ khảo hạch nội môn sắp tới. Lý đạo diễn vỗ vai Kỳ Trường Sinh. Trường Sinh, hãy cẩn thận lũ con chó cùng rứt dậu trong mấy ngày này nhé. Kỳ Trường Sinh gật đầu, ánh mắt sắc lạnh. Ta sẽ cẩn thận. Lũ ma giáo gây rối, đúng là đáng chết. Hắn thầm nghĩ, có lẽ sẽ có vài tên ma con tìm đến hắn để báo thù vì đã vạch mặt đồng bọn của chúng. Lý đạo diễn lại tiếp tục. Trường Sinh, cậu lập công khi báo cáo Bình Tử Bình, tư chất và căn cốt của cậu đều xuất sắc, lại thêm mối quan hệ của chúng ta. Cô tớ nói sau khi cậu vượt qua kỳ khảo hạch nội môn, cậu có thể trực tiếp trở thành đệ tử của cô ấy. Lý đạo diễn ôm chầm lấy Kỳ Trường Sinh. Trường Sinh, đây là cơ hội để bay lên trời đấy. Từ nay về sau, tớ sẽ ôm chặt cái đùi vàng này của cậu. Ôi trời, cái cảnh tượng này có hơi khó tả. Sau đó, Kỳ Trường Sinh trở về nơi ở của mình. Chết tiệt, hắn lẩm bẩm, mình đã đạt tới luyện khí viên mãn rồi, có thể đột phá lên trúc cơ bất cứ lúc nào. Với huyết sát công đậm đặc thế này, ở lại Huyền Đô quán chẳng khác nào ngồi chờ người khác đến để mình nộp mạng. Đừng hoảng, phải có cách nào đó. Đúng lúc này, một tiếng chuông lớn vang vọng khắp nơi, kèm theo một giọng nói uy nghiêm. Tất cả đệ tử ngoại môn, chú ý. Quán chủ đã nhậm chức vào hôm qua. Hôm nay ngài rảnh rỗi, sẽ đích thân chủ trì đại trận tụ khí và bắt đầu kỳ khảo hạch đệ tử nội môn. Kỳ Trường Sinh giật mình. Cái gì? Khảo hạch đệ tử nội môn, bắt đầu. Kỳ Trường Sinh không ngờ Huyền Đô quán lại chơi một đòn tấn công bất ngờ. Công pháp luyện khí của Huyền Đô quán là tụ khí quyết, nó thu thập công đức từ trong hư không. Khi tuyển nhận đệ tử, Huyền Đô quán xem xét tư chất, căn cốt và bối cảnh, nhưng thứ họ coi trọng nhất chính là công đức. Họ tin rằng chỉ những người mang công đức mới thực sự đáp ứng yêu cầu của họ. Những người hành hiệp trượng nghĩa, giúp đỡ kẻ yếu, cứu giúp chúng sinh, tự nhiên sẽ mang trong mình công đức. Với những đệ tử như vậy, Huyền Đô quán có thể yên tâm bồi dưỡng mà không cần lo lắng về nhân phẩm. Nhưng Kỳ Trường Sinh chưa bao giờ dám tu luyện tụ khí quyết, vì hắn quá hiểu bản thân mình. Thứ hắn có thể thu hút chỉ là huyết sát công mà thôi. Kế hoạch ban đầu của hắn là tìm một cái cớ để trốn kỳ khảo hạch, nhưng ai mà ngờ được chứ. Kỳ Trường Sinh ngồi xếp bằng giữa quảng trường, trong lòng rối như tơ vò. Nghĩ đi, trước đây mình đã làm được việc tốt gì chưa? Cùng lúc đó, tại một đài cao, các vị trưởng lão đang bàn luận. Quán chủ, không phải kỳ khảo hạch nội môn được lên lịch 3 ngày nữa sao? Vị quán chủ mới, một lão nhân râu tóc bạc phơ, đáp lại một cách thản nhiên. Hôm nay ta rảnh rỗi, nên làm sớm thôi. Một vị trưởng lão khác hỏi, khảo hạch nội môn chỉ là chuyện nhỏ, cần gì ngài phải đích thân giám sát? Vị quán chủ vuốt râu, ta đang có hứng, ta muốn xem thế hệ hạt giống mới của Huyền Đô quán chúng ta thế nào. Linh Lung sư tỷ đã giao Huyền Đô quán cho ta. Đương nhiên, ta phải siêng năng và không được lười biếng. Một vị trưởng lão gật gù, Linh Lung quán chủ năm xưa vô địch thiên hạ, đưa Huyền Đô quán lên vị trí đệ nhất tiên môn. Tiền bối làm quá tốt, người kế nhiệm sẽ phải đối mặt với áp lực lớn. Vị quán chủ mới thở dài, ta hiểu, quán chủ thật sự là thông thái. Nếu không thể thắng bằng thực lực, ít nhất cũng phải thể hiện đúng thái độ. Đúng lúc đó, một bóng hình duyên dáng xuất hiện. Bái kiến quán chủ. Đó chính là Lý Trường Tịch, cô của Lý đạo diễn. Nàng cũng cúi đầu hành lễ, bái kiến quán chủ. Quảng trường rộng lớn, hàng trăm đệ tử ngoại môn đang ngồi tĩnh tọa,
chuẩn bị cho bài kiểm tra lớn nhất cuộc đời họ. Vị quán chủ mới lên tiếng, không cần vội, đại trận tụ khí vừa mới khởi động. Cứ để công đức bay thêm một lúc nữa, chúng ta sẽ sớm thấy kết quả thôi. Các trưởng lão bắt đầu bàn tán. Quán chủ, lần này có hạt giống công đức nào lọt vào mắt xanh của ngài không? Hầu hết các đệ tử ngoại môn chỉ mới nhập luyện khí gần đây, tuổi không quá 30. Trong thời gian ngắn và kinh nghiệm sống hạn hẹp như vậy, có thể kích phát được công đức đã là cực kỳ hiếm có. Đừng hy vọng quá cao. Nhạc sư huynh nói đúng, yêu cầu tuyển chọn của Huyền Đô quán chúng ta thực sự khắc nghiệt. Các môn phái khác chỉ nhìn vào tư chất và tính khí. Chúng ta còn yêu cầu đệ tử dưới 30 tuổi phải kích phát công đức trong giai đoạn luyện khí. Lý Trường Tịch lên tiếng, chất lượng hơn số lượng. Huyền Đô quán chúng ta chưa bao giờ thắng bằng số đông. Trong tất cả các tiên môn, Huyền Đô quán chúng ta luôn có ít người nhất, nhưng chúng ta vẫn là số 1 thế giới. Một trưởng lão khác thêm vào, nói thì nói vậy, nhưng việc kích phát công đức trước 30 tuổi quả thực quá khó. Kỳ khảo hạch nội môn lần trước chỉ có 13 người vượt qua. Một ông lão râu ria xồm xoàm lắc đầu, chất lượng của lứa này còn tệ hơn lứa trước. Ta lo rằng chúng ta sẽ bị xóa sổ hoàn toàn. Bỗng nhiên, ông ta khựng lại. Một luồng sáng vàng rực rỡ bỗng bừng lên từ giữa quảng trường. Thần linh ơi, đó là một cánh sen của Kim Liên công đức. Các trưởng lão lập tức tranh cãi. Một cánh sen đại diện cho việc cứu ít nhất 10 vạn sinh mạng. Đứa trẻ này có duyên với dòng thần tú của ta. Hừ, bà già nói nhảm mà không biết ngượng. Rõ ràng đây là một thiên tài của dòng Yên Hà chúng ta. Vị quán chủ phải can ngăn. Hai vị cũng là mạch chủ, không thể giữ chút phẩm giá nào sao? Chỉ là một cánh sen thôi mà, có đáng để tranh giành không? Bùm. Một cột sáng công đức màu vàng chói lọi từ trên trời giáng xuống, bao bọc lấy một đệ tử. Huyền Hoàng Tháp bắt đầu cộng hưởng, rót công đức vào cơ thể cậu ta. Trời đất, công đức nhân đạo, Huyền Hoàng quán thể. Tất cả mọi người đều sững sờ. Công đức thực sự đang từ trên trời giáng xuống. Kỳ Trường Sinh cũng ngỡ ngàng không kém. Đại trận tụ khí có thể bị trục trặc, nhưng Huyền Hoàng công đức tháp, thần khí tối cao của thế giới này, không thể nào sai được. Cậu ta ngẩng đầu lên, nhận ra luồng sáng đang chiếu thẳng vào mình. Mình không cần phải chạy trốn nữa rồi. Vị quán chủ mới đứng bật dậy, mắt sáng rực. Ta vừa mới tiếp quản Huyền Đô quán, đã có ngay một đệ tử được Huyền Hoàng công đức tháp công nhận xuất hiện. Điều này đại diện cho thiên mệnh, đại diện cho hy vọng Huyền Đô quán sẽ tiến xa hơn dưới sự lãnh đạo của ta, đây là điểm lành. Ông ta không kìm được sự phấn khích. Điểm lành, đây chính là điểm lành. Chẳng lẽ đứa trẻ này là một đại năng chuyển thế? Hơn nữa còn là một đại năng chính đạo. Nếu không, làm sao một người trẻ tuổi như vậy lại có thể có nhiều công đức đến thế? Các trưởng lão khác cũng xôn xao. Chân tiên chuyển thế xuất hiện tại Huyền Đô quán chỉ xảy ra 1 hoặc 2 lần trong lịch sử. Chẳng lẽ đây là một nhân vật quan trọng khác? Có lẽ là một chân tiên đại năng từ thượng giới. Lý Trường Tịch lên tiếng, không hẳn. Nàng giải thích, đứa trẻ này tên là Kỳ Trường Sinh, sinh ra trong lãnh địa phàm nhân của Lý gia chúng ta, được chúng ta bảo hộ. Thân thế của cậu ấy khá bình thường. Tuy nhiên, không lâu trước đây, cậu ấy đã bí mật báo cáo một gián điệp của Thiên Ma Cung thông qua cháu trai của ta. Một trưởng lão ngạc nhiên, thảo nào trước đó ngươi lại xử tử một đệ tử ngoại môn. Nhưng chỉ báo cáo một gián điệp của Thiên Ma Cung thôi, không thể giúp Kỳ Trường Sinh kiếm được nhiều công đức như vậy, phải không? Lý Trường Tịch mỉm cười bí ẩn. Bình thường thì không, nhưng tên gián điệp đó lại khác. Tên gián điệp đó là con trai ngoài giá thú của thủ lĩnh Thiên Ma Cung. Cả đám trưởng lão há hốc mồm. Con trai ngoài giá thú. Trời đất ơi, đứa trẻ này còn chưa đến trúc cơ mà đã kết thù sinh tử với đại ma đầu mạnh nhất hiện nay rồi. Vị quán chủ trầm ngâm, lão ma đầu du của Thiên Ma Cung, hắn đã từng tranh đấu với Linh Lung sư tỷ. Tiểu tử này phải đối mặt với áp lực cực lớn đây. Con trai ngoài giá thú của lão ma đầu du ư? Thật thú vị. Lão du kia đã kết hôn với thánh nữ của Hoan Hỷ Tông nhưng lại sinh ra một phế vật vô dụng. Người con ngoài giá thú đã chết kia lẽ ra phải là người thừa kế thực sự của lão ma đầu du. Hắn sẽ trở thành một đại ma đầu, gây ra vô số cuộc tàn sát. Lý Trường Tịch tiếp tục, lão ma đầu du dám gửi con trai ngoài giá thú của mình đến Huyền Đô quán. Hắn tự tin rằng con mình sẽ vượt qua bài kiểm tra của chúng ta sao? Nàng nhếch mép, hắn thực sự đã tự tin. Điều tra của ta cho thấy lão ma đầu du đã đặc biệt cho người tàn sát 100.000 sinh mạng vì đứa con ngoài giá thú này. Sau đó, hắn đánh kẻ đồ sát gần chết, để lại đòn kết liễu cho con trai ngoài giá thú của mình. Để đứa con này có thể ngưng tụ huyết sát công và bước vào ma đạo một cách trong sạch. Nếu Kỳ Trường Sinh không báo cáo hắn, hiện tượng công đức ngày hôm nay có lẽ đã thuộc về tên con rơi đó. Một trưởng lão cảm thán, tu sĩ ma đạo dùng mọi thủ đoạn, nhưng những kẻ đi đến cực đoan như vậy vẫn còn hiếm. Tình hình của lão ma đầu du thì khác. Hoan Hỷ Tông có danh tiếng ngang ngửa với Thiên Ma Cung.
Thánh nữ Hoan Hỷ Tông không phải là người mà lão Du có thể thao túng. Nếu đứa con ngoài giá thú này xuất hiện ở Thiên Ma Cung, Thánh nữ Hoan Hỷ Tông sẽ giết hắn ngay lập tức. Cái chết của một đứa con ngoài giá thú chẳng có ý nghĩa gì. Để con trai ngoài giá thú của mình gia nhập Huyền Đô quán, nếu hiện tượng công đức xuất hiện, tên đó thực sự có thể nhận được sự bồi dưỡng chuyên sâu của chúng ta. Huyền Đô quán là đệ nhất tiên môn chính đạo, Thiên Ma Cung là thủ lĩnh của ma đạo, một nước cờ quá thâm độc. Với sự hậu thuẫn của lão ma đầu Du, tương lai của tên con rơi đó sẽ là vô hạn. Hắn thậm chí có thể kiểm soát Huyền Đô quán của chúng ta một ngày nào đó. Vị quán chủ gật đầu, mặc dù chỉ là suy đoán, nhưng không phải là không thể. Ông ta quay sang Lý Trường Tịch, nhân tiện, Kỳ Trường Sinh đã phát hiện ra chuyện này như thế nào? Lý Trường Tịch trả lời với một vẻ mặt khó tả. Kỳ Trường Sinh đã nghe thấy tên con rơi đó nói mớ trong lúc ngủ. Toàn bộ các trưởng lão im lặng, bầu không khí bỗng trở nên vô cùng kỳ quặc. Vị quán chủ phá vỡ sự im lặng, đưa ra kết luận cuối cùng của mình. Vậy theo phán đoán của ta, Kỳ Trường Sinh có lẽ không phải là một chân tiên chuyển thế từ thượng giới. Có khả năng, cậu ta chỉ vô tình phá vỡ kế hoạch của lão ma đầu Du, cướp đi cơ hội mà lão Du đã tạo ra cho con trai mình. Đúng vậy, hắn đã nẫng tay trên. Một pha giật cướp định mệnh, không hơn không kém. Vị quán chủ mới đã hạ quyết tâm, dù Kỳ Trường Sinh là chân tiên chuyển thế, hay chỉ là một kẻ may mắn vô tình phá vỡ âm mưu của ma đạo, điều đó không còn quan trọng nữa. Cậu ta là một hạt giống công đức, một tài sản quý giá mà Huyền Đô quán cần phải dốc toàn lực hỗ trợ. Và các vị trưởng lão khác cũng đồng tình. Nếu Kỳ Trường Sinh không phải chân tiên chuyển thế, họ lại càng phải bồi dưỡng cậu ta cẩn thận hơn nữa. Một vị trưởng lão gật gù, quán chủ nói phải. Chân tiên chuyển thế có lai lịch riêng của họ. Nhưng nếu Kỳ Trường Sinh là một trang giấy trắng, điều đó còn tốt hơn. Một trang giấy trắng, dĩ nhiên sẽ có cảm giác thân thuộc và trung thành hơn với Huyền Đô quán. Hơn nữa, Huyền Đô quán đi theo con đường chính đạo. Kỳ Trường Sinh, ở độ tuổi còn rất trẻ, đã trở thành kẻ thù không đội trời chung với thủ lĩnh Thiên Ma Cung. Nếu Huyền Đô quán không bảo vệ cậu ta, thì còn nói gì đến chuyện diệt ma vệ đạo nữa. Ngay lúc này, một cuộc chiến giành đệ tử nổ ra. Ta nghĩ Kỳ Trường Sinh nên trở thành đệ tử của ta. Lý Trường Tịch lập tức phản đối. Không. Nàng ta tiến lên một bước, khí thế bức người. Quán chủ, ta đã hứa với Kỳ Trường Sinh từ trước. Cậu ta đã lập công khi báo cáo gián điệp của Thiên Ma Cung. Chỉ cần cậu ta vượt qua kỳ khảo hạch nội môn, cậu ta có thể trở thành đệ tử của ta. Cả khán phòng chìm trong im lặng. Các vị trưởng lão khác chỉ biết nhìn nhau, mặt đầy dấu chấm hỏi. Lý Trường Tịch gằn giọng, gần như là hét lên, tuyệt đối không. Nàng ta quay sang quán chủ, ánh mắt đầy thách thức. Quán chủ, ngài cũng nghĩ như những người khác, rằng ta không thể là một sư phụ tốt sao? Vị quán chủ chỉ biết đổ mồ hôi hột. Ái chà, làm sao để trả lời mà vẫn giữ được thể diện cho cô nàng đây? Vị quán chủ ho khan một tiếng, cố gắng lựa lời. Ngươi đã nhận 8 đệ tử, và cả 8 người đều đã chết. Kỳ Trường Sinh là một đứa trẻ tốt, hãy cho nó một cơ hội sống đi. Nhưng Lý Trường Tịch lại đáp lại bằng một giọng điệu đầy triết lý. Vạn vật thế gian chỉ là một giấc mộng lớn. Tại sao phải chấp nhất vào sự sống và cái chết? Sự rực rỡ của cuộc đời không nằm ở độ dài, mà là ở chiều rộng. 10 năm tu học dưới trướng của ta còn hơn 100 năm sống một cuộc đời vô vị. Nàng ta hất cằm một cách kiêu ngạo. Hơn nữa, tu tiên là đi ngược lại với trời. Sống chết là chuyện thường tình. 8 đệ tử trước đó thiếu thực lực, nên mới không thể phá vỡ được ảo ảnh sinh tử mà thôi. Nhưng Kỳ Trường Sinh thì khác. Ngưng tụ cánh sen công đức ngay tại giai đoạn luyện khí. Ta đặt nhiều hy vọng rằng nó sẽ kế thừa y bát của ta, phá vỡ ảo ảnh và phi thăng thành chân tiên. Các trưởng lão khác chỉ biết lắc đầu ngao ngán. Một người thầm nghĩ, thôi rồi, cô ta lại lên cơn rồi, chắc hôm nay quên uống thuốc. Lý Trường Tịch dường như đọc được suy nghĩ của họ, nàng ta đáp trả trong tâm trí, chỉ là một tu sĩ hợp thể kỳ nho nhỏ mà dám làm loạn đạo tâm của ta. Bản tọa hoàn toàn bình thường, các ngươi mới là những kẻ bệnh hoạn, chìm đắm trong ảo ảnh mà không tự biết. Nàng ta phẩy tay, thôi bỏ đi, lũ sâu mùa hè không thể bàn về băng tuyết. Có những chuyện dù ta có giải thích các ngươi cũng không hiểu. Tóm lại, chỉ có ta mới có thể dạy dỗ một hạt giống công đức như Kỳ Trường Sinh. Giao nó cho các ngươi chính là lãng phí tài năng quý giá. Cuộc tranh cãi đi vào bế tắc. Cuối cùng, vị quán chủ đành đưa ra quyết định, để Kỳ Trường Sinh tự mình lựa chọn. Trong khi đó, tại trung tâm quảng trường, Kỳ Trường Sinh đang gồng mình chịu đựng. Chết tiệt, ta sắp không kiểm soát nổi tu vi của mình nữa rồi. Ta sắp trúc cơ rồi. Một đệ tử gần đó hét lên, có người thực sự đang trúc cơ tại chỗ. Trời đất ơi! Cảnh giới luyện khí đã loại bỏ những kẻ không có tư chất tu luyện ra khỏi cánh cửa. Trúc cơ là ngưỡng cửa thứ hai của con đường tu luyện. Đây cũng là rào cản quan trọng nhất thời kỳ đầu để phân biệt tài năng của các tu sĩ. Trước đây,
Tỷ lệ loại bỏ ở giai đoạn này thường là 10 người thì chỉ có một người thành công. Kể từ khi trúc cơ đan xuất hiện, việc trúc cơ trở nên tương đối dễ dàng hơn, nhưng nó cũng chỉ cải thiện tỷ lệ lên 8/1. Kỳ Trường Sinh lúc này lại thầm nghĩ một điều khác. Tuy nhiên, với thân phận một gián điệp, hành động quá nổi bật như thế này có phải là không tốt không? Một luồng sáng vàng bao bọc lấy cậu ta, Huyền Hoàng Tháp bắt đầu cộng hưởng mạnh mẽ. Nhưng rồi Kỳ Trường Sinh bật cười. Gián điệp? Gián điệp gì chứ? Ta bây giờ là đệ tử nội môn hàng đầu mới nhất của Huyền Đô quán, ứng cử viên cho chức quán chủ tương lai, một ngôi sao đăng lên của chính đạo. Ta còn phải sợ cái gì? Bên cạnh đó, với một hạt giống công đức như ta, dù ta có muốn khiêm tốn, thực lực cũng không cho phép. Cậu ta nhớ lại quá khứ cay đắng. Ở Thiên Ma Cung, ta đã quá khiêm tốn, đó là lý do tại sao một tên trưởng lão ngoại môn quèn cũng có thể đẩy ta đến Huyền Đô quán để chịu chết. Không một ai trong giới lãnh đạo cấp cao của Thiên Ma Cung bảo vệ ta cả. Rút kinh nghiệm từ bài học đó, Kỳ Trường Sinh quyết tâm. Ta phải trở thành một thiên tài không thể lay chuyển trong mắt ban lãnh đạo Huyền Đô quán. Hơn nữa, sau khi trúc cơ, Kỳ Trường Sinh có thể cảm nhận rõ ràng huyết sát công trong cơ thể mình đang tăng vọt, thể chất của cậu ta trở nên mạnh hơn gấp 10 lần. Có vẻ như công đức khí và huyết sát công có thể được tu luyện cùng nhau. Trên đài cao, vị quán chủ nhận xét, công đức của Kỳ Trường Sinh có thể trực tiếp đẩy cậu ta lên đỉnh phong trung kỳ trúc cơ, và thể chất của cậu ta vượt xa các tu sĩ bình thường. Bỗng nhiên, ông ta nhíu mày, tại sao trong cơ thể Kỳ Trường Sinh lại có cả huyết sát công? Lý Trường Tịch giải thích, sau khi phát hiện Bình Tử Bình là gián điệp của Thiên Ma Cung, người bình thường sẽ tự bảo vệ mình để tránh rắc rối. Nhưng Kỳ Trường Sinh đã quyết đoán báo cáo thông tin cho ta, cho thấy đứa trẻ này có tính cách quyết đoán trong việc giết chóc, không phải là một tu sĩ bình thường chỉ có lòng tốt mà không có thủ đoạn. Với tính cách đó, cậu ta chắc chắn đã thực sự chém giết ma đầu trước đây. Có một chút huyết sát công cũng không có gì lạ. Vị quán chủ gật gù, cũng có lý. Vì Kỳ Trường Sinh đã lập công khi báo cáo con trai ngoài giá thú của thủ lĩnh Thiên Ma Cung, lại thể hiện đủ tài năng và có sự giới thiệu của mạch chủ Lý. Vị quán chủ đáp xuống quảng trường, theo sau là 8 vị mạch chủ. Uy áp của họ khiến các đệ tử khác phải cúi rạp người. Kỳ Trường Sinh cũng vừa hoàn thành đột phá, cậu ta lập tức hành lễ. Bái kiến quán chủ và các vị mạch chủ. Quán chủ quay lại với Kỳ Trường Sinh, không cần đà lễ. Kỳ Trường Sinh, mạch chủ Lý đã đề cập việc ngươi báo cáo một gián điệp của Thiên Ma Cung trước đây. Ngươi có biết thân phận của tên gián điệp đó không? Kỳ Trường Sinh ngơ ngác, một gián điệp của Thiên Ma Cung thì có thể có thân phận gì chứ? Chắc chỉ là một đệ tử bình thường của Thiên Ma Cung thôi, phải không? Vị quán chủ cười bí ẩn, không may cho hắn, ngươi đã gặp may và đụng phải một gián điệp đặc biệt. Người mà ngươi báo cáo chính là con trai ngoài giá thú của lão ma đầu du. Kỳ Trường Sinh ngớ người, lão ma đầu du là ai? À, ta quên mất ngươi xuất thân từ phàm nhân, không biết cũng là bình thường. Lão ma đầu du chính là thủ lĩnh của Thiên Ma Cung, ma đầu mạnh nhất hiện nay. Một luồng sét đánh ngang tai Kỳ Trường Sinh. Trời đất ơi, ta chỉ tình cờ báo cáo một tên gián điệp, vậy mà hắn lại có lai lịch khủng như vậy sao? Cậu ta lẩm bẩm trong hoảng loạn, thủ lĩnh Thiên Ma Cung bị bệnh à? Gửi chính con trai mình đến mộ của Huyền Đô quán để nhảy múa hay sao? Vậy là ta đã trở thành kẻ thù không đội trời chung với ma đầu mạnh nhất ngay từ đầu. Vị quán chủ trấn an, đừng quá lo lắng, kể từ khi ngươi gia nhập Huyền Đô quán, chúng ta sẽ tự nhiên bảo vệ ngươi. Lão ma đầu du có thể mạnh, nhưng hắn không thể làm gì được Huyền Đô quán. Khi Huyền Đô quán muốn bảo vệ ai đó, không ai có thể chạm vào họ. Nhưng Kỳ Trường Sinh vẫn không yên tâm, cậu ta thầm nghĩ, chỉ có ngàn ngày làm giặc, chứ làm gì có ngàn ngày phòng giặc. Nếu thủ lĩnh Thiên Ma Cung muốn giết ta, hắn có quá nhiều phương pháp. Vị quán chủ tiếp tục, yên tâm đi, thế giới tu luyện có quy tắc của nó. Với địa vị của lão ma đầu du, hắn không được phép tấn công ngươi. Nếu không, Huyền Đô quán của chúng ta chắc chắn sẽ trả đũa tương xứng, thậm chí gấp đôi. Kỳ Trường Sinh, bây giờ ngươi đã chính thức gia nhập nội môn của Huyền Đô quán. Nếu có chuyên gia ma đạo nào bắt nạt kẻ yếu, nếu họ dám chạm vào một sợi tóc của ngươi, Huyền Đô quán sẽ tiêu diệt 10 đệ tử chân truyền của họ. Kỳ Trường Sinh cúi đầu, cảm ơn sự bảo vệ của quán chủ. Nhưng trong lòng cậu ta lại nghĩ khác, suy nghĩ này quá ngây thơ. Đối mặt với mối thù như vậy, mong đợi lão ma đầu du tuân theo quy tắc hoàn toàn là hành vi của đà điểu. Cậu ta lại nghĩ thêm, không thể mong đợi một con ma đầu đã mất con tuân theo quy tắc được. Vị quán chủ dường như hiểu được lo lắng của cậu. Việc ngươi báo cáo Bình Tử Bình vẫn chưa lan truyền. Lão ma đầu du không nên biết về chuyện này. Được rồi, ta sẽ yêu cầu tất cả những người trong cuộc lập lời thề thiên đạo không được tiết lộ chuyện này ra ngoài. Vì ngươi là đệ tử của Huyền Đô quán, chúng ta tự nhiên phải bảo vệ ngươi. Kỳ Trường Sinh chắp tay, cảm ơn quán chủ, cảm ơn mạch chủ Lý. Vị quán chủ mỉm cười, được rồi,
Chúng ta gọi ngươi đến đây là để chọn sư phụ. Tất cả chúng ta đều thấy tài năng và công đức của ngươi. Ta sẵn sàng nhận ngươi làm đệ tử. Ngươi có bằng lòng không? Kỳ Trường Sinh đứng trước một lựa chọn quan trọng. Quán chủ của Huyền Đô quán tự nhiên là từ dòng dõi mạnh nhất, cái đùi vàng dày nhất để ôm. Nhưng mối đe dọa của lão ma đầu du vẫn lơ lửng như một lưỡi dao sau lưng ta. Mặc dù quán chủ nói sẽ yêu cầu mọi người lập lời thề, ta vẫn không thể hoàn toàn yên tâm. Cậu ta ngẩng đầu lên, ánh mắt kiên định. Nếu con mạn phép được hỏi, giữa quán chủ và lão ma đầu du, ai mạnh hơn? Quán chủ im lặng. Các trưởng lão khác cũng im lặng. Kỳ Trường Sinh hỏi tiếp, vậy còn những người khác thì sao? Lý Trường Tịch bước ra, giọng nói đầy tự tin. Lão ma đầu du là ma đầu mạnh nhất, ngay cả trong Huyền Đô quán của chúng ta, chỉ có một người có thể trấn áp vững chắc lão ma đầu du, người được công nhận là số 1 thiên hạ, Linh Lung tiên tử. Thật không may, toàn bộ sự tập trung của Linh Lung tiên tử bây giờ là vào việc độ kiếp và phi thăng. Bà ấy chắc chắn sẽ không nhận ngươi làm đệ tử. Tuy nhiên, nàng ta mỉm cười rạng rỡ. Linh Lung tiên tử là mẹ của ta. Kỳ Trường Sinh không một chút do dự, lập tức quỳ xuống. Bái kiến, sư phụ. Sau màn bái sư đầy chóng vánh, Kỳ Trường Sinh đang tự trấn an nội tâm. Cậu ta thầm nghĩ, quyết định bái sư của ta hoàn toàn không liên quan gì đến việc Linh Lung tiên tử là đệ nhất thiên hạ đâu nhé. Chủ yếu là vì ta thấy Lý Trường Tịch trông rất đáng tin cậy, một lời nói dối không thể trắng trợn hơn. Lý Trường Tịch, vị sư phụ mới, nở một nụ cười mãn nguyện. Tốt, đúng là có mắt nhìn, biết ngay ta là sư phụ tốt nhất. Nàng ta tiếp tục, đến đây nào, dòng dõi của chúng ta quý hồ tinh bất quý hồ đa, lần này ta chỉ nhận một mình ngươi thôi. Một lời hứa hẹn đầy béo bở được đưa ra. Vừa nhập môn, ngươi sẽ được hưởng đãi ngộ của chân truyền đệ tử, dù thân phận chỉ là nội môn. Kỳ Trường Sinh chắp tay, cúi đầu một cách kính cẩn. Đa tạ sư phụ. Lý Trường Tịch mỉm cười. Giữa sư phụ và đệ tử, không cần câu nệ tiểu tiết. Nói rồi, nàng ta dẫn Kỳ Trường Sinh rời đi. Và ngay lập tức, các vị trưởng lão đã bắt đầu màn họp trợ quen thuộc. Thật là hết nói nổi. Trường Tịch vừa mới lập một kết giới cách âm quanh Kỳ Trường Sinh. Để thu nhận một đệ tử cho dòng Giao Quang, Trường Tịch đã bắt đầu giở trò lừa gạt và dụ dỗ rồi. Mọi người thở dài. Cũng bình thường thôi, nếu không lừa gạt, dòng Giao Quang đã 3 năm rồi không có một mống đệ tử nào. Đến một đệ tử chạy vặt Trường Tịch còn tìm không ra nữa là. Vị quán chủ cũng không khỏi lo lắng. Ta không phản đối Trường Tịch nhận đệ tử, nhưng Kỳ Trường Sinh quá tốt so với cô ta. Ông ta giải thích thêm, hơn nữa, Linh Lung sư tỷ là mẹ chồng, không phải mẹ ruột của cô ta. Đạo lữ của Trường Tịch cũng đã qua đời. Kỳ Trường Sinh muốn sự bảo hộ của Linh Lung sư tỷ, nhưng với ngoại hình và tài năng của cậu ta, ngày đêm ở cùng với cô con dâu quá chồng của Linh Lung, một mối quan hệ phức tạp đến mức có thể viết thành tiểu thuyết dài tập. Bỏ qua chuyện đó, vấn đề chính là phương pháp tu luyện của Trường Tịch quá không đáng tin cậy. Cô ta thực sự hại người không đền mạng. Một vị trưởng lão khác đồng tình. Cô ta tu luyện thành công, nhưng 8 đệ tử trước đó đều bị cô ta dạy cho đến mức tẩu hỏa nhập ma. Ta lo Kỳ Trường Sinh sẽ là người tiếp theo. Nhưng mọi chuyện đã rồi, bây giờ nói cũng đã muộn. Kỳ Trường Sinh đã thực hiện lễ bái sư, đó là lựa chọn của cậu ta. Chúng ta không có lý do gì để ngăn cản. Thôi thì, chúc Kỳ Trường Sinh may mắn. Một người lại lẩm bẩm, hôm nay cô ta uống thuốc chưa vậy? Trong khi các trưởng lão lo lắng, Kỳ Trường Sinh lại đang có những tính toán của riêng mình. Sống 2 kiếp, Kỳ Trường Sinh hiểu rõ một quy luật sắt đá, bất kể ở thế giới nào 99% thời gian, bối cảnh quan trọng hơn năng lực. Trước khi thực lực của cậu ta có thể sánh ngang với lão ma đầu du, cái đùi vàng Lý Trường Tịch chính là lá bùa hộ mệnh quan trọng nhất. Mình phải duy trì một mối quan hệ tốt với Lý Trường Tịch. Và kế hoạch của cậu ta đã rẽ sang một hướng không ai ngờ tới. Nếu có thể thông qua hôn nhân để trở nên thân thiết hơn, vậy thì thật hoàn hảo. Cậu ta tự nhủ, nhận một bà mẹ nuôi thì khó, nhưng nhận một bà mẹ vợ thì không có áp lực tâm lý nào cả. Linh Lung tiên tử là mẹ của Lý Trường Tịch. Nếu cậu ta cưới Lý Trường Tịch, Linh Lung tiên tử cũng sẽ trở thành mẹ của cậu ta. Một kế hoạch không thể nào hoàn mỹ hơn. Làm sao để chinh phục vị sư phụ xinh đẹp của mình đây? Cậu ta đang mải mê suy tính. Hay là học theo các bộ truyện chép văn, chép lại một bộ Thần Điêu Đại Hiệp nhỉ? Chúng ta đến nơi rồi, giọng nói của Lý Trường Tịch cắt ngang dòng suy nghĩ của cậu ta. Vừa dứt lời, khung cảnh thay đổi đột ngột. Một ảo cảnh rực lửa bùng lên, đầy sát khí. Kỳ Trường Sinh lập tức vào thế phòng thủ, chiến đấu với những ảo ảnh đang lao tới. Đây rõ ràng là một bài kiểm tra. Và rồi, tất cả biến mất, nhưng chỗ cho một khung cảnh đẹp đến nao lòng. Một tòa tinh cung trắng lệ lơ lửng giữa trời đêm, dưới ánh trăng tròn vành vạnh, hoa anh đào khẽ rơi như tuyết. Chàng trai trẻ ngỡ ngàng hỏi, sư phụ, đây là nơi nào? Nàng chỉ mỉm cười, hỏi lại, theo ngươi, nó trông giống cái gì?
giống như một cung trăng. Đứa trẻ có thể dạy bảo, đây đúng là một cung trăng, cũng là nơi ở của ta. Dĩ nhiên, từ nay về sau, đây cũng là nơi ngươi sẽ sống. Kỳ Trường Sinh nghe vậy, trong lòng mừng thầm, tuyệt, đây sẽ là phòng tân hôn của chúng ta. Lý Trường Tịch giải thích, cung trăng thật sự nằm ở tiên giới, đây chỉ là một ảo ảnh. Huyễn sa của dòng giao quang có thể hiện thực hóa những gì có trong lòng ngươi. Ta muốn sống trong cung trăng, nên nơi này đã trở thành cung trăng. Ảo thuật của dòng giao quang chúng ta là vô song dưới gầm trời. Với trình độ của ta, việc biến giả thành thật không phải là hão huyền, nên ngươi có thể coi đây là một cung trăng thật sự. Kỳ Trường Sinh chỉ biết thán phục, sư phụ thật lợi hại. Nàng ta tiếp tục, ta thích phong cách này, nếu ngươi có sở thích khác, ngươi có thể tự tạo ra các dinh thự khác. Ta sẽ cấp cho ngươi một phần quyền hạn ảo ảnh sau, hãy biến nó thành bất cứ thứ gì ngươi thích. Kỳ Trường Sinh vội đáp, một pha nịnh đi vào lòng người, cảm ơn sư phụ. Con cũng rất yêu thích phong cách này, có vẻ như gu thẩm mỹ của chúng ta rất hợp nhau. Tốt, quả nhiên ngươi có khiếu thẩm mỹ. Trong 8 mạch của Huyền Đô, giao quang chúng ta đứng đầu. Đừng làm mất mặt danh tiếng của dòng giao quang trong tương lai. Sư phụ yên tâm, con nhất định sẽ tu luyện chăm chỉ để mang lại vinh quang cho sư phụ và dòng giao quang. Lý Trường Tịch gật đầu hài lòng, rất tốt, xứng đáng là đệ tử duy nhất ta tuyển nhận trong 3 năm qua. Kỳ Trường Sinh nghe vậy, trong lòng không khỏi cảm động. Không ngờ sư phụ đã không tuyển đệ tử nào trong 3 năm, nhưng lại phá lệ vì mình. Cậu ta hạ quyết tâm, đã quyết, sau khi cưới được sư phụ, ta nhất định sẽ toàn tâm toàn ý với nàng, đến chết không đổi. Họ cùng nhau bay vào cung điện, bên trong là một không gian rộng lớn, lộng lẫy nhưng trống trải. Kỳ Trường Sinh bước vào đại điện. Nơi đây, Lý Trường Tịch đang ngồi một mình trên ngai vàng băng giá, xung quanh là những cột tinh thể lấp lánh. Sư phụ, Kỳ Trường Sinh buột miệng hỏi, trong hàng vạn năm qua, ngươi đã sống một mình trong cung điện rộng lớn này sao? Dưới ánh trăng lạnh lẽo, một mình uống rượu, tách biệt với thế gian, cô độc và hoang vắng. Cảnh tượng này khiến người ta chỉ muốn ôm nàng vào lòng, để an ủi sự cô đơn của nàng. Bỗng nhiên, nàng lên tiếng, giọng nói vang vọng khắp đại điện. Kỳ Trường Sinh, ngươi còn nhớ được bao nhiêu về kiếp trước của mình? Câu hỏi bất ngờ khiến Kỳ Trường Sinh khựng lại. Nàng ta nhìn thẳng vào mắt cậu, ánh mắt sắc bén như xuyên thấu tâm can. Đừng giả vờ nữa. Ta biết ngươi không thuộc về thế giới này, nhưng đừng sợ. Ta cũng vậy. Một tia sét đánh ngang tai Kỳ Trường Sinh, ngươi có thể lừa được quán chủ và những người khác, nhưng không lừa được ta, bởi vì chúng ta là cùng một loại người. Nàng ta đứng dậy, khí chất thay đổi hoàn toàn, trở nên cao quý và xa cách. Để ta chính thức giới thiệu lại, ta là Thái Âm Tinh Quân. Còn ngươi, đạo hữu, là vị thần thánh nào ở tiên giới? Kỳ Trường Sinh hoàn toàn hóa đá. Cái gì? Cậu ta gào thét trong nội tâm, vị sư phụ xinh đẹp này, não có vấn đề à? Dù trong lòng chấn động, Kỳ Trường Sinh vẫn nhanh trí ứng biến. Cậu ta hắng giọng, cố tỏ ra uy nghiêm, ta là Nam Cực Trường Sinh Đại Đế. Lý Trường Tịch nghe vậy, đôi mắt sáng lên, thảo nào lần đầu gặp đạo hữu ta đã cảm thấy quen thuộc. Hóa ra là một trong lục ngự, Ngọc Thanh Chân Vương. Nàng ta tiến lại gần, vẻ mặt đầy tin tưởng, đạo hữu, ngươi quả là người đáng tin cậy. Ngươi đã nói chúng ta sẽ tái hợp trong luân hồi, chắc chắn là khoảnh khắc này. Kỳ Trường Sinh chỉ biết ôm mặt. Thôi được rồi, vị sư phụ xinh đẹp này, não chắc chắn có vấn đề rồi. Sau màn đối thoại thần thánh vừa rồi, Kỳ Trường Sinh giờ đây lại ước rằng Lý Trường Tịch thực sự là một đồng hương xuyên không. Bởi ban đầu, cậu ta đã lo lắng về khả năng này. Nhưng bây giờ, sau khi nghe những lời nói và chứng kiến hành vi của nàng, cậu ta có thể mạnh dạn đưa ra một kết luận táo bạo hơn nhiều. Nếu Lý Trường Tịch không phải người xuyên không, thì nàng ta chắc chắn bị bệnh tâm thần. Kỳ Trường Sinh gào thét trong câm lặng, cứ ngỡ vớ được cái đùi vàng quyền lực, ai ngờ lại vớ phải một bệnh nhân tâm thần. Mặc dù sức mạnh và địa vị của vị bệnh nhân tâm thần này có vẻ là thật, nhưng với một cái đầu không bình thường, cảm giác an toàn thực sự rất khó tìm. Giữa lúc Kỳ Trường Sinh còn đang hoang mang, Lý Trường Tịch đã ra hiệu. Vì đạo hữu là một trong lục ngự, ngài tự nhiên có đủ tư cách để cùng ta luận đạo. Mời ngồi. Kỳ Trường Sinh chỉ biết câm nín. Để giữ cho cái đùi vàng này vui vẻ, cậu ta đành phải diễn tiếp vở kịch. Cậu ta bắt đầu màn bịa chuyện của mình, dựa trên những truyền thuyết dân gian mà cậu ta còn nhớ. Cậu ta kể về thân phận Nam Cực Trường Sinh Đại Đế, còn được gọi là Ngọc Thanh Chân Vương. Ở Cửu Thiên, ngài hóa thân thành Cửu Thiên Ứng Nguyên Lôi Thanh Phổ Hóa Thiên Tôn, cai quản bộ phận lôi, là tổ của các vị thần sấm. Và thế là, màn đối thoại giữa hai kẻ thần kinh bắt đầu. Lý Trường Tịch hỏi, ngài đã thức tỉnh chân linh của mình khi nào? Kỳ Trường Sinh đáp gọn, khoảng 1 năm trước. Ta cũng không ngờ Thái Âm Tinh Quân cũng đã thức tỉnh chân linh. Lý Trường Tịch đáp, ta cai quản sao Thái Âm. Thời cổ đại, ta là một đại năng ngang hàng với Đông Hoàng Thái Nhất.
Chỉ là một ảo ảnh, dù do thánh nhân tạo ra, làm sao có thể giữ chân ta mãi mãi. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, thế giới quan của bệnh nhân tâm thần này khá hoàn chỉnh đấy. May mắn thay, ta cũng không phải người bình thường. Kiếp trước, ta là một độc giả VIP cao cấp uy tín tại Kidian. Ta sẽ không thua một bệnh nhân tâm thần khi nói đến việc bịa chuyện tại chỗ. Cậu ta đáp lại, mặc dù thánh nhân rất mạnh, chúng ta cũng từng là bá chủ một cõi ở tiên giới. Dù không thể trực tiếp phá vỡ ảo ảnh này, việc duy trì sự tỉnh táo cũng không khó. Lý Trường Tịch lại tiếp tục, nói vậy không hoàn toàn đúng. Việc duy trì sự tỉnh táo chỉ dễ dàng với ngươi và ta, nhưng những sinh linh khác trong thế giới này lại thiếu đi nền tảng sâu sắc của chúng ta. Họ đều lạc lối trong ảo ảnh mà không hề hay biết. Nàng ta thở dài, ôi, thật đáng thương, thật đáng tiếc. Kỳ Trường Sinh chỉ biết gật gù phụ họa, ngươi mạnh, nên ngươi nói gì cũng đúng. Nàng ta lại hỏi, làm sao ngài lại rơi vào ảo ảnh này? Chuyện dài lắm, liên quan đến sự thay đổi của các kỷ nguyên và sự kế thừa của các bá chủ. Ta là một vị vua của thời đại đã qua. Kỷ nguyên mới không có con tàu nào để chờ ta. Kỳ Trường Sinh phải cố gắng nhịn cười. Mặc dù nàng ta hoang tưởng, nhưng chắc chắn không phải là người bình thường. Cậu ta tiếp lời, thực ra, ngươi và ta có một tình bạn sâu sắc. Chỉ là ký ức của ngươi chưa hồi phục hoàn toàn, nếu không ta đã không cần phải giải thích nhiều như vậy. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, chết tiệt, mình phải diễn theo câu chuyện của cô ta, nếu không sẽ có những mâu thuẫn. Giữ cho cái đùi vàng này vui vẻ là ưu tiên hàng đầu. Cậu ta diễn tiếp, ký ức của ta cũng đang dần hồi phục. Lý Trường Tịch gật gù, ngươi cai quản sao Thái Âm, chiếu sáng khắp chư thiên, một ngôi sao chính ngang hàng với sao Thái Dương. Là một vị vua của thời đại đã qua nhưng lại sở hữu quyền lực như vậy, ngươi tự nhiên sẽ là cái gai trong mắt của bá chủ kỷ nguyên mới. Sức mạnh quá lớn của ta quả thực là một lý do. Ngươi và ta thực sự có chung một hoàn cảnh. Kỳ Trường Sinh nói, là một trong lục ngự của thiên đình, danh nghĩa ngang hàng với Hạo Thiên. Lý Trường Tịch ngắt lời, nhưng miếng bánh quyền lực chỉ có bấy nhiêu thôi. Những kẻ ham muốn quyền lực như Hạo Thiên và Tử Vi chắc chắn không thể dung thứ cho ta. Kỳ Trường Sinh bất ngờ, cô ta đang nói về Hạo Thiên thượng đế sao? Lý Trường Tịch khen ngợi, ngươi thật thông minh và nhạy bén, không sai chút nào. Kỳ Trường Sinh lại phải gồng mình diễn tiếp, cô ta ngày càng lún sâu, nhưng mình không thể phản bác được, phải diễn theo để giữ cái đùi vàng này. Cậu ta kể lể, sau trận chiến phong thần, ta đảm nhận vị trí Nam Cực Trường Sinh đại đế, cai quản sự sống và cái chết, thịnh và suy, thưởng thiện phạt ác, mây và mưa, chém giết yêu ma, chỉ huy sấm sét. Trên thì chiếu sáng đại đạo của trời, dưới thì cứu giúp chúng sinh dưới địa ngục. Quyền lực của ta quá lớn, khiến kẻ thù ở khắp mọi nơi. Rơi vào ảo ảnh lần này, thật đáng xấu hổ, ta vẫn không biết đối thủ của mình thực sự là vị thần thánh nào. Lý Trường Tịch đáp, sức mạnh của Hạo Thiên ban đầu không bằng chúng ta. Sau khi nắm giữ thiên đình, với sự gia trì của vận mệnh, sức mạnh của hắn cùng lắm cũng chỉ hơn chúng ta một chút. Nhưng hắn tuyệt đối không thể khiến chúng ta rơi vào giấc mơ một cách bất lực như vậy. Ta nghi ngờ, thánh nhân chuẩn đề của Tây Phương giáo đã bí mật liên minh với Hạo Thiên. Chúng ta đã rơi vào thế giới trong mơ ảo ảnh của thánh nhân chuẩn đề. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, tốt, thế giới quan của bệnh nhân tâm thần này đã hoàn chỉnh, logic chặt chẽ, không có kẽ hở. Cậu ta đáp lại, nếu là thánh nhân chuẩn đề ra tay, việc phá vỡ ảo ảnh này sẽ không dễ dàng đối với chúng ta. Lý Trường Tịch lại cười khẩy, không cần quá lo lắng. Cuộc chiến phong thần đã phá vỡ huyền thoại về sự bất tử của các thánh nhân. Thánh nhân có thể bị thuốc độc giết chết, vậy nên họ có thể bị giết. Đông Hoàng, Đế Tuấn và 12 tổ vu thất bại chỉ vì họ không đủ mạnh mẽ. Ta thà thử nổi loạn chống lại một thánh nhân và chiếm lấy vị trí của họ. Kỳ Trường Sinh chỉ biết câm nín. Trời đất ơi, bệnh tâm thần càng nặng, ước mơ càng lớn. Là một người xuyên không, ta thực sự không thể so sánh được. Cậu ta đành phải nịnh, tham vọng của ngài bay lên trời. Ta không thể sánh bằng. 3 người cùng đi, ắt có một người là thầy của ta. Ta còn phải học hỏi nhiều từ Tinh Quân. Lý Trường Tịch nói, ngươi cũng rất ấn tượng, nhận ra nguy hiểm sớm, nên đã chuẩn bị trước và kết bạn với ta. Bây giờ chúng ta đã tái hợp ở đây, phá vỡ ảo ảnh chỉ là vấn đề thời gian. Kỳ Trường Sinh lại hoang mang, nhận ra nguy hiểm sớm, chuẩn bị trước. Tại sao câu chuyện của cô ta nghe ngày càng hợp lý vậy? Cậu ta hỏi, ta đang định hỏi, làm thế nào để chúng ta phá vỡ ảo ảnh này? Không khó, phi thăng lên tiên giới là một quy tắc do thiên đạo định sẵn. Chỉ cần chúng ta phi thăng thành tiên trong ảo ảnh, chúng ta có thể thoát khỏi thế giới ảo này và trở về tiên giới. Nàng ta nói tiếp, ngươi là một thiên đế. Mặc dù ngươi thành đạo sau ta, chúng ta đều là đại la kim tiên. Ta không thể vô cớ làm mất danh dự của ngươi. Hay là thế này, ta sẽ báo cáo với quán chủ sau. Từ nay về sau, ngươi có thể gọi ta là sư tỷ. Ta sẽ nhận đệ tử thay cho sư phụ của ta. Chúng ta sẽ là đồng môn. Thấy thế nào? Kỳ Trường Sinh đáp, như lời sư tỷ nói, chuyện này không quan trọng. Nếu vậy, cảm ơn.
Đúng lúc này, một con thỏ trắng nhỏ nhảy ra. Ôi không, sư phụ, người không uống thuốc hôm nay. Lý Trường Tịch giải thích, đây là một con thỏ yêu mà ta đã khai sáng. Nó xử lý các công việc vật trong cung trăng cho ta. Ngươi có thể gọi nó là thỏ trưởng. Thật không may, bản chất tâm linh của nó kém xa thỏ ngọc của Quảng Hàn cung. Nó vẫn không thể nhìn thấu ảo ảnh. Chắc hẳn ngươi thấy buồn cười lắm. Kỳ Trường Sinh chỉ biết cười trừ. Không sao cả. Những người biết ta thì chia sẻ lo lắng của ta, những người không biết ta thì tự hỏi ta đang tìm kiếm điều gì. Lý Trường Tịch gật gù, chân vương quả nhiên là chân vương. Nhìn khắp thế gian, chỉ có luận đạo cùng ngươi mới cho phép ta thực sự nói năng thoải mái. Con thỏ nhỏ lại giơ viên thuốc lên. Sư phụ, mau uống thuốc đi. Đây là những gì Linh Lung tiên tử đã dặn dò. Lý Trường Tịch đáp, vì đây chỉ là một ảo ảnh và ta bị họ làm phiền, ta sẽ tạm thời chiều theo ý họ. Đừng nghĩ rằng ta thực sự bị bệnh. Dĩ nhiên rồi, Kỳ Trường Sinh đáp. Lý Trường Tịch quay sang cậu ta, ngươi ngồi đây làm gì? Ha ha, đùa thôi. Chân vương, đừng lo, ta không bị bệnh. Với chúng ta hợp lực, phá vỡ ảo ảnh này chỉ là vấn đề thời gian. Con thỏ nhỏ ôm đầu. Ôi không, bệnh của chủ nhân ngày càng nặng hơn rồi. Nửa giờ sau, bên ngoài cung trăng. Con thỏ trắng nhỏ dẫn Kỳ Trường Sinh đi, giọng điệu rất cung kính. Ta sẽ đưa ngươi đến nơi ở của ngươi. Cảm ơn, thỏ trưởng. Kỳ Trường Sinh trong lòng vẫn còn đang suy nghĩ về những chuyện vừa xảy ra. Lý Trường Tịch đã truyền lại cho cậu ta toàn bộ công pháp của dòng giao quang cho các giai đoạn dưới kim đan. Nàng ta còn đưa cho cậu một chiếc thẻ đen, giải thích rằng đó là thẻ ra vào cung trăng. Với chiếc thẻ này, cậu ta có thể tự do ra vào và kích hoạt ảo cảnh của cung trăng để tu luyện. Cậu ta quay sang con thỏ trắng. Thỏ trưởng, về sư phụ. Con thỏ thở dài. Công pháp của cô ấy có vấn đề. Ảo thuật của dòng giao quang là vô song trong thế giới này, và tài năng tu luyện của chủ nhân cũng thuộc hàng đệ nhất. Nhưng trình độ ảo thuật của cô ấy đã vượt xa cảnh giới tu vi của bản thân. Điều này đã khiến cô ấy tin rằng cả thế giới này là một ảo ảnh, và chỉ có cô ấy mới nhìn thấu sự thật. Kỳ Trường Sinh nghe vậy chỉ biết cạn lời. Ta, thậm chí không biết phải nói gì về điều đó nữa. Cậu ta hỏi, không thể chữa được sao? Chúng tôi đã cố gắng, nhưng khi tu vi của chủ nhân tăng lên, tình trạng của cô ấy lại càng trở nên tồi tệ hơn. Kỳ Trường Sinh lại hỏi, một câu hỏi đầy ẩn ý. Có cách nào để giúp sư phụ không? Con thỏ đáp, nếu cậu có thể tìm được một người phụ nữ xinh đẹp hơn chủ nhân, mang cô ấy đến đây, điều đó có thể chữa khỏi cho cô ấy. Tại sao? Kỳ Trường Sinh ngạc nhiên. Lý do chủ nhân tin chắc rằng cô ấy là Thái Âm Tinh Quân là vì cô ấy chưa bao giờ nhìn thấy một người phụ nữ nào xinh đẹp hơn mình. Vì vậy cô ấy tin rằng mình là đệ nhất mỹ nhân của tiên giới. Một lúc sau, con thỏ lại hỏi, nhân tiện, tại sao chủ nhân lại gọi cậu là chân vương? Kỳ Trường Sinh hắng giọng, cụ. Ta là Nam Cực Trường Sinh đại đế chuyển thế, còn được gọi là Ngọc Thanh Chân Vương. Con thỏ nhìn cậu ta một cách thấu hiểu. Chủ nhân là một kẻ điên giả vờ tỉnh táo, còn cậu là một người tỉnh táo giả vờ điên. Chẳng trách cô ấy lại nhận cậu làm đệ tử. Với khả năng thích ứng của cậu, có lẽ cậu sẽ sống lâu hơn một chút so với 8 kẻ xui xẻo trước đó. Kỳ Trường Sinh giật mình. Sống lâu hơn một chút so với 8 kẻ xui xẻo trước đó. Ý ngươi là sao? Cậu không nghĩ rằng mình là đệ tử nội môn đầu tiên của dòng giao quang chứ, phải không? Dĩ nhiên là không rồi. Nhưng cậu là đệ tử duy nhất của dòng giao quang hiện tại. Ta không phải đệ tử, ta chỉ là một con thú cưng và là quản gia trưởng thôi. Thỏ trưởng, ý ngươi là những đệ tử đến trước ta đều chết hết rồi sao? Trong một khoảnh khắc, Kỳ Trường Sinh thấy một ảo ảnh. Vô số thi thể nằm la liệt trong một biển máu. Con thỏ gật đầu một cách lạnh lùng. Vâng, họ đã chết như thế nào? Phương pháp huấn luyện của cô ấy quá nguy hiểm. Cô ấy đưa đệ tử của mình đến ma giới để thách đấu với các đại ma vương khác nhau. Các đệ tử đều bị giết, trong khi cô ấy chỉ mải mê chiến đấu một cách phấn khích. Loại hình huấn luyện đó chỉ phù hợp với một siêu thiên tài như cô ấy. Một thiên tài bình thường cũng sẽ chết khi thực hành nó. Bên cạnh đó, chủ nhân không ổn định về mặt tinh thần, nên cô ấy thường đưa đệ tử của mình đi làm những việc nguy hiểm. Kỳ Trường Sinh hỏi, những việc nguy hiểm khác? Đưa đệ tử đi thách đấu với các ma vương khác nhau chưa đủ nguy hiểm sao? Con thỏ vỗ vai cậu ta. Kỳ Trường Sinh, chúc may mắn. Ta hy vọng cậu sống qua 30 tuổi. Nếu tình trạng của sư phụ tiếp tục xấu đi thì sao? Nếu tình trạng của chủ nhân xấu đi, điều đó có nghĩa là tu vi của cô ấy ngày càng cao hơn. Khi tu vi của cô ấy trở nên vô song trong thế giới này, thì cô ấy sẽ là người tỉnh táo, và chúng ta sẽ là những kẻ điên. Cô ấy sẽ hoàn toàn biến thực tại của thế giới này thành ảo ảnh của mình. Mọi thứ cô ấy nói đều có thể trở thành sự thật. Kỳ Trường Sinh nghe xong, trong lòng không khỏi rùng mình. Điều đó thật đáng sợ. Nhưng mình có thể chấp nhận tương lai đó.
Cậu ta tự nhủ, sau tất cả, ta là Nam Cực Trường Sinh Đại Đế, được chính Thái Âm Tinh Quân chứng nhận. Có vẻ như mình không cần phải chỉ tập trung vào việc chữa bệnh cho Lý Trường Tịch. Có lẽ giúp cô ấy nâng cao tu vi là một lựa chọn khác. Con thỏ dừng lại. Chúng ta đến nơi rồi. Chủ nhân đã cấp cho cậu quyền truy cập rồi. Cậu có thể biến cung điện này thành bất kỳ hình dạng nào cậu muốn và kích hoạt ảo cảnh để tu luyện. Ngoài ra, nếu không có sự cho phép của cậu, cả chủ nhân và ta đều không thể vào cung điện này. Và chúng ta cũng không thể biết chuyện gì xảy ra bên trong. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, một sư phụ bình thường sẽ không bao giờ hào phóng như vậy với một đệ tử nội môn mới. Mình đoán đây là một trong những đặc quyền khi có một sư phụ bị bệnh tâm thần. Cậu ta chắp tay, cảm ơn sư phụ vì món quà này và cảm ơn thỏ trưởng đã hướng dẫn. Con thỏ nói thêm, về các vấn đề tu luyện, cậu có thể đi hỏi các sư phụ hoặc sư huynh của các dòng dõi khác. Dù cậu làm gì, đừng nghe lời sư phụ. Ta không muốn đào thêm một ngôi mộ nữa trong cung trăng. Nói rồi, con thỏ rời đi. Cái gì? Ở đây thực sự có mộ sao? Một làn sương mù đột nhiên xuất hiện, bao phủ lấy cậu ta. Tại sao sương mù lại đột nhiên xuất hiện? Kỳ Trường Sinh vội vàng đóng cửa lại, trông có vẻ hơi đáng ngại. Tốt hơn hết là đóng cửa lại. Bùm, cậu ta quay vào trong lòng vẫn còn nhiều suy nghĩ. Theo lời Lý Trường Tịch, bằng cách luyện hóa chiếc thẻ đen này, mình có thể kích hoạt ảo cảnh để tu luyện. Nói là làm, cậu ta ngồi xuống và bắt đầu vận công. Một luồng sáng tím bao bọc lấy cậu ta. Khung cảnh thay đổi. Kỳ Trường Sinh thấy mình đang đứng trước một cánh cổng khổng lồ, bên dưới là một biển người, dường như là một đội quân. Và rồi, một con hổ trắng khổng lồ có cánh, mắt xanh rực lửa, lao về phía cậu ta. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Ảo ảnh này, hơi quá chân thực rồi. Sau khi bước vào giai đoạn luyện khí, ta đã có thể tạo ra những lưỡi đao từ huyết sát công của mình từ lâu. Ta chỉ chưa bao giờ dám sử dụng nó ở Huyền Đô quán. Nhưng ở một thế giới khác, ta tự nhiên không bị gò bó. Một con phượng hoàng lửa khổng lồ hình thành từ huyết sát công, gầm lên một tiếng vang trời. Xoẹt, con phượng hoàng lao vào xé xác con hổ trắng. Huyết sát công trong cơ thể mình đang trở nên đậm đặc hơn. Mình không thể để huyết sát công tiếp tục phát triển, nếu không, mình sẽ không thể kiểm soát nó khi quay lại Huyền Đô quán. Chết tiệt, có quá nhiều yêu thú, mình bị bao vây rồi, có vẻ như mình không thể nương tay được nữa. Nơi này thực tế là một thánh địa để luyện tập ma công. Nếu vậy, mình sẽ bung hết sức và cày nát lũ quái này. Thật đáng tiếc đây chỉ là một ảo ảnh. Nếu có nhiều quái vật để cày trong thực tế như vậy, mình có thể trở nên mạnh hơn nữa. Nhưng cũng may đây chỉ là một ảo ảnh. Nếu không, thân phận gián điệp của mình có lẽ đã bị bại lộ. Nhưng bất kể là ma công hay chính đạo công pháp, bất kỳ công pháp nào có thể được sử dụng để duy trì công lý đều là một công pháp tốt. Dù sao thì đây cũng chỉ là một ảo ảnh. Mình nên tận dụng tốt các tài nguyên của ảo ảnh này, tiếp tục tu luyện và tiếp tục mài giũa các kỹ năng giết chóc của mình. Kỳ Trường Sinh lao vào biển quái vật, huyết sát công bùng nổ, tạo ra một cơn bão máu. 3 giờ sau, mặt đất phủ đầy xác yêu thú. Không ngờ mình lại tu luyện ra được dị tượng huyết hà ngay tại giai đoạn luyện khí. Điều này có nghĩa là mình đã tàn sát ít nhất 10.000 sinh linh. Nếu đây không phải là một ảo ảnh, dị tượng huyết hà này sẽ khiến mình bị giết ngay lập tức khi quay lại Huyền Đô quán. Đàn yêu thú đã bị tàn sát hết, không còn lý do gì để ở lại trong ảo ảnh nữa. Đã đến lúc quay trở lại. Cậu ta rời khỏi ảo cảnh. Mình trở lại rồi. Ngay lập tức, cậu ta cảm thấy một sự thay đổi. Huyết sát công trong cơ thể mình đang tăng vọt một cách hỗn loạn. Trời đất ơi, sức mạnh mình có được từ việc tu luyện trong ảo ảnh, có thể được mang ra ngoài. Cậu ta nhìn vào cơ thể mình. Khoan đã, tại sao công đức của mình cũng tăng lên? Chẳng lẽ cứu người trong ảo ảnh cũng được tính công đức? Cái ảo ảnh quái quỷ gì thế này? Có điều gì đó rất không ổn với con mụ điên Lý Trường Tịch đó. Ngay bây giờ, tiến độ ma công của mình đã vượt xa các công pháp của Huyền Đô quán. Mình cần phải nhanh chóng bắt đầu luyện tập công pháp cốt lõi của dòng Giao Quang mà Lý Trường Tịch đã dạy cho mình, Giao Quang Lạc Hoàn. Kỳ Trường Sinh quyết tâm phải cân bằng lại sức mạnh của mình. Một con đường tu tiên đầy trắc trở nhưng cũng không kém phần thú vị đang chờ đợi cậu ta ở phía trước. Ngày hôm sau, vào lúc bình minh, Kỳ Trường Sinh đang luyện công giữa rừng hoa anh đào. Một luồng khí màu xanh lam bao quanh cậu ta, tạo thành những vòng xoáy huyền ảo. Cậu ta đã thành công luyện thành sơ bộ công pháp cốt lõi của dòng Giao Quang Lạc Hoàn. Đúng lúc đó, một giọng nói quen thuộc vang lên. Trường Sinh, đến giảng đường mau, có một vị trưởng lão đang giảng bài đầu tiên cho đám đệ tử nội môn chúng ta đấy. Đó là giọng của Lý đạo diễn. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, đứa cháu trai tiện lợi này của mình đúng là không có chút tài năng tu luyện nào cả. Cậu ta bay vút lên, trong đầu nghĩ lại chuyện hôm qua. Hôm qua ở đại trận tụ khí, hắn ta không hề kích phát được chút công đức nào.
làm sao mà vào được nội môn nhỉ? Mình cứ ngỡ hắn ta đã quay về Lý gia rồi chứ. Trường Sinh, qua đây, Lý đạo diễn vẫy tay gọi. Hai người gặp nhau giữa không trung. Lý đạo diễn hỏi ngay, hôm qua cậu có kích phát được công đức không? Kỳ Trường Sinh lạnh lùng đáp, không. Vậy cậu có thể chất ẩn giấu hay linh căn gì đặc biệt không? Cậu biết tài năng tu luyện của tớ rồi đấy, nói một cách nhẹ nhàng thì nó khá là tệ. Vậy thì làm thế nào mà cậu vào được nội môn? Kỳ Trường Sinh nhếch mép, ra vẻ bí ẩn. Tớ khác với tất cả các cậu. Các cậu vào nội môn thông qua kỳ khảo hạch chính thống. Tớ là học sinh được tuyển thẳng, có chuyên môn đặc biệt. Lý đạo diễn tò mò, cậu giỏi cái gì? Tớ giỏi, đầu thai. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, đúng rồi, Lý Trường Tịch là cô của Lý đạo diễn. Lý đạo diễn có thể trực tiếp vào Huyền Đô quán, nhưng hắn vẫn sẵn lòng trải qua quá trình này cùng chúng ta. Một thiếu gia có vẻ khá khiêm tốn. Bỗng nhiên, Kỳ Trường Sinh nhận ra mọi ánh mắt đang đổ dồn về phía mình. Tại sao tất cả họ lại nhìn chằm chằm vào chúng ta vậy? Lý đạo diễn đáp, chắc là vì chúng ta đều đẹp trai ngời ngời. Các sư muội thì say như điếu đổ, còn các sư huynh thì cảm thấy tự ti. Phụt, một tiếng cười vang lên từ phía sau. Một cô gái xinh đẹp trong bộ y phục màu hồng bước tới. Kỳ sư huynh, xin đừng hiểu lầm. Em không cười huynh đâu, em đang cười tên này này, Lý đạo diễn. Kỳ Trường Sinh hỏi, cô nương quen biết ta sao? Dĩ nhiên rồi, huynh là người đứng đầu trong kỳ khảo hạch nội môn năm nay của chúng ta, còn Lý đạo diễn thì đội sổ. Vì vậy, khi hai người đi cùng nhau, tự nhiên sẽ thu hút sự chú ý. Lý đạo diễn tức giận, Ưng Hồng Diệp, ngươi có ý gì hả? Hai người quen nhau à? Kỳ Trường Sinh hỏi cô gái. Ưng Hồng Diệp đáp, hắn ta đến từ Lý gia, em đến từ Ưng gia, nên vâng. Nhưng chúng em không thân, mẹ em không cho em chơi với những kẻ ngốc. Đúng lúc đó, một giọng nói uy nghiêm vang lên từ bên trong giảng đường. Tất cả, vào trong đi. Kỳ Trường Sinh và mọi người bước vào, cậu ta không khỏi chú ý đến vị trưởng lão đang đứng trên bục giảng. Cô ấy, thực sự là một nữ tu sĩ một tay. Mọi người ngồi vào chỗ, Ưng Hồng Diệp ngồi cạnh Kỳ Trường Sinh và bắt đầu thì thầm. Ưng Hồng Diệp nói cô ấy và Lý đạo diễn quen nhau từ nhỏ, ta đoán cả hai đều xuất thân từ các gia tộc tu tiên lớn, và cả Lý gia lẫn Ưng gia đều có tiếng tăm trong giới. Thật không may, mình chưa từng nghe về họ, nhưng xét theo hành vi của họ, cả hai đều muốn lấy lòng mình. Ưng Hồng Diệp giải thích, vị trưởng lão giảng bài từng là mạch chủ của dòng Yên Hà thế hệ trước. 20 năm trước, bà ấy đã chạm trán với lão ma đầu du của Thiên Ma Cung. Bà ấy không phải là đối thủ của hắn. Lão ma đầu du đã dùng một thuật pháp phá hủy để chặt đứt một cánh tay của bà ấy về mặt khái niệm. Trừ khi bà ấy phi thăng lên tiên giới, bà ấy sẽ không bao giờ có thể phục hồi nó. Sau đó, bà ấy đã từ chức mạch chủ dòng Yên Hà và trở thành trưởng lão giảng bài. Điều bà ấy ghét nhất là người khác nhìn vào cánh tay bị cụt của mình. Kỳ sư huynh, huynh phải cẩn thận đấy. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, dòng Yên Hà là một trong 8 dòng dõi của Huyền Đô. Mạch chủ thế hệ trước, thâm niên của bà ấy có lẽ còn cao hơn cả Lý Trường Tịch. Bị lão ma đầu du chặt đứt một cánh tay, thủ lĩnh Thiên Ma Cung thực sự là một ma đầu với sức mạnh áp đảo. Đúng lúc đó, vị trưởng lão lên tiếng. Ngươi là Kỳ Trường Sinh à? Kỳ Trường Sinh đứng dậy. Đệ tử Kỳ Trường Sinh. Ta nghe nói ngươi đứng đầu trong kỳ khảo hạch nội môn năm nay. Không tệ. Bà ta ném cho cậu một tấm thẻ bài. Đây là lệnh bài của ta. Với nó, ngươi có thể đi qua giảng đường và đỉnh Yên Hà mà không bị cản trở. Nếu có điều gì không hiểu trong tương lai, ngươi có thể đến hỏi riêng ta. Đa tạ trưởng lão. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, vị trưởng lão giảng bài chắc hẳn đã biết việc mình báo cáo con trai ngoài giá thú của lão ma đầu du. Đó chắc là lý do tại sao bà ấy đối xử đặc biệt với mình. Bà ta truyền âm cho cậu, chàng trai trẻ, đừng suy nghĩ nhiều. Ta có mối thù với lão ma đầu du vì đã chặt đứt cánh tay của ta. Ta biết chuyện của ngươi, nhưng ta đã lập lời thề thiên đạo không tiết lộ thông tin này. Bỗng nhiên, bà ta lại nói lớn. Mặc dù Kỳ Trường Sinh đứng đầu trong kỳ khảo hạch này, nhưng giờ cậu ta đã vào dòng giao quang, chắc chắn sẽ không sống được lâu. Rất khó có khả năng cậu ta sẽ giành được vị trí đầu trong cuộc thi nội môn tiếp theo. Bà ta nhìn cả lớp. Huyền Đô quán không có nhiều đệ tử. Ta hy vọng tất cả các con có thể hỗ trợ lẫn nhau, thay vì ghen tị với một người sắp chết. Vâng, trưởng lão. Kỳ Trường Sinh ngớ người. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tại sao mình lại không sống được lâu chỉ vì gia nhập dòng giao quang? Và tại sao mình không thể thắng cuộc thi tiếp theo? Bà ấy có ý gì? Xin mạn phép hỏi, trưởng lão có ý gì khi nói những lời này? Vị trưởng lão thở dài. Kỳ Trường Sinh, ngươi có tài năng xuất chúng, và ta đã đặt nhiều hy vọng vào ngươi. Thật không may, ngươi lại gia nhập dòng giao quang. Dòng giao quang, Haizo. Mọi người đều biết dòng giao quang là nỗi xấu hổ của Huyền Đô. Nếu Lý Trường Tịch không thể tuyển thêm đệ tử, dòng giao quang đã bị trục xuất khỏi Huyền Đô quán rồi.
Kỳ Trường Sinh ngạc nhiên, sư phụ nói rằng trong 8 dòng dõi của Huyền Đô, Giao Quang đứng đầu cơ mà. Bà ta nhìn cậu với ánh mắt thương hại, ngươi nên nghe lời sư phụ của mình một cách có chọn lọc. Cô ta không hoàn toàn đáng tin cậy trong những gì cô ta nói. Bà ta bắt đầu bài giảng, vì tất cả các con đã vào nội môn của Huyền Đô quán, tu luyện là ưu tiên hàng đầu của các con. Để ngăn các con đi chệch hướng, hôm nay ta sẽ nói về con đường tu luyện. Điều này cũng liên quan đến lý do tại sao dòng Giao Quang lại suy tàn. Trên con đường tu luyện chính thống, nền tảng là tối quan trọng. Có một câu nói phổ biến ở Ưng Quốc, một tòa tháp lớn mọc lên từ mặt đất bằng phẳng, mỗi viên gạch và viên ngói đều tạo nên nền tảng. Kỳ Trường Sinh lại ngớ người. Ưng Quốc, đây là lần đầu tiên mình nghe về đất nước này. Mình thực sự cần phải tìm hiểu sâu hơn về thế giới này, và nhanh chóng. Bây giờ các con đã vào Huyền Đô quán, các con sẽ không bao giờ thiếu công pháp tu luyện, vì mỗi dòng trong 8 dòng đều có di sản riêng của mình. Tuy nhiên, sự khác biệt lớn nhất giữa Huyền Đô quán của chúng ta và các tiên môn khác là chúng ta có một con đường tắt. Chúng ta có thể sử dụng một phương pháp thông minh để nhanh chóng nâng cao cảnh giới tu luyện của mình. Bà ta viết 2 chữ lên không trung, công đức. Mọi người đều biết rằng Huyền Đô quán là môn phái coi trọng công đức nhất. Trong môn phái của chúng ta, nếu so sánh người có nhiều công đức nhất với người có sức mạnh lớn nhất, người có nhiều công đức nhất sẽ nhận được nhiều sự tôn trọng hơn. Công dụng của công đức là vô tận, nó có thể che chở chúng ta khỏi sự tha hóa của các ma đầu ngoại giới, nó có thể tăng cơ hội sống sót qua thiên kiếp từ 30 đến 50%, và nó có thể giữ cho đạo tâm của chúng ta trong sáng và cho phép chúng ta dũng cảm tiến bước. Công đức còn có một chức năng quan trọng khác, khi tu vi của chúng ta gặp phải nút thắt và chúng ta cần đột phá, chúng ta có thể tiêu hao một lượng công đức nhất định và sử dụng một bí thuật đặc biệt của Huyền Đô quán để đột phá trực tiếp. Còn có lợi ích như vậy sao? Chẳng trách mình lại trực tiếp tiến lên trúc cơ trong đại trận tụ khí. Kỳ Trường Sinh thầm tính toán, mình có kim liên công đức, vậy miễn là mình cày đủ công đức, mình có thể đạt đến Nguyên Anh trong 1 năm, Đại Thừa trong 3 năm và Phi Thăng trong 5 năm. Lão ma đầu Du là cái thá gì chứ? Cho mình 5 năm. Quên việc giết con trai hắn đi, liệu hắn có dám hó hé gì nếu mình cướp vợ hắn không? Vị trưởng lão lại tiếp tục, chính vì chúng ta có phương pháp tiện lợi này, những người có tâm trí yếu đuối, một khi gặp phải nút thắt, sẽ quen với việc dựa dẫm vào công đức. Một khi họ đi theo con đường tắt này, sẽ rất khó để họ tu luyện chăm chỉ trở lại. Họ đánh mất đạo tâm bất khuất của mình và trở thành những kẻ qua đường trên đại đạo, không bao giờ đạt được thành tựu gì đáng kể. Tất cả các đệ tử đồng thanh, chúng con đã hiểu. Nhưng Kỳ Trường Sinh lại nghĩ khác, quan điểm của vị trưởng lão giảng bài này thật hạn hẹp. Công đức có giới hạn sao? Mình thấy khó tin đấy. Mình thậm chí có thể nhận được công đức bằng cách giết yêu thú trong ảo ảnh của cung trăng. Miễn là bạn không mất đi sự can đảm, giải pháp sẽ luôn nhiều hơn vấn đề. Vị trưởng lão lại chỉ vào Kỳ Trường Sinh, việc dùng công đức để đột phá còn có một nhược điểm rất lớn khác, sức mạnh của các con sẽ yếu hơn đáng kể so với những người khác ở cùng cảnh giới. Lấy mạch chủ của dòng Giao Quang, Lý Trường Tịch làm ví dụ. Kể từ khi cô ta bắt đầu sử dụng công đức để tu luyện từ đột phá kim đan, cô ta luôn là người yếu nhất trong số những người ở cùng cấp độ. Những đệ tử cô ta dạy trước đây cũng giống như cô ta, khoảnh khắc họ gặp nguy hiểm, họ đã bị giết. Đó là lý do tại sao, cho đến ngày nay, dòng Giao Quang không có người kế vị. Tất cả các con phải lấy đây làm lời cảnh báo và không được đi chệch hướng. Vâng. Bỗng nhiên, Kỳ Trường Sinh ngửi thấy một mùi hương quen thuộc. Mùi hương này là mùi hương từ Lý Trường Tịch. Cậu ta thầm nghĩ, vì Lý Trường Tịch ở đây, mình rõ ràng không thể đồng ý với trưởng lão giảng bài. Thực tế, mình phải thắng cuộc tranh luận này cho cô ấy. Mình là đệ tử duy nhất của dòng Giao Quang, là đạo lữ tương lai của Lý Trường Tịch, ứng cử viên duy nhất cho vị trí con rể của Linh Lung Tiên Tử. Màn trình diễn của mình hôm nay sẽ được Lý Trường Tịch nhìn thấy, và thậm chí có thể đến tai Linh Lung Tiên Tử, vì vậy mình tuyệt đối không thể đâm sau lưng Lý Trường Tịch. Kỳ Trường Sinh đứng dậy, trưởng lão, đệ tử không đồng ý với lời của người. Đệ tử tin rằng lời của trưởng lão không công bằng. Ồ, vậy sao? Nêu ra sự thật không phải là một sự xúc phạm. Xin mạn phép hỏi trưởng lão, sư phụ của con năm nay bao nhiêu tuổi? 35. Xin hỏi tiếp, các mạch chủ của 7 dòng dõi khác bao nhiêu tuổi? Mạch chủ hiện tại của dòng Yên Hà là người trẻ nhất, vừa qua 100 tuổi. Kỳ Trường Sinh cất cao giọng, ở tuổi 30, sư phụ của con đã trở thành một trong 8 mạch chủ của tiên môn mạnh nhất thế giới, đứng ngang hàng với các chuyên gia vô song đã nổi tiếng hơn một thế kỷ. Điều này rõ ràng khiến cô ấy trở thành thiên tài số 1 của Huyền Đô quán, thậm chí có thể là thiên tài số 1 của thời đại chúng ta. Nỗi xấu hổ ở đâu ra vậy? Một tiếng cười lớn vang lên từ bên ngoài. Ha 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 ha, nói hay lắm. Lý Trường Tịch xuất hiện, vẻ mặt đầy tự hào. Sau cuộc bảo vệ sư môn đầy ngoạn mục, Lý Trường Tịch đã đưa Kỳ Trường Sinh trở về cung trăng. Nàng ta ngồi trên ngai vàng, giọng điệu vừa có chút hài lòng, vừa có chút trách móc.
Mặc dù ta không để tâm đến ý kiến của những kẻ tầm thường này, ta vẫn rất vui vì sư đệ đã đứng ra bảo vệ ta. Tuy nhiên, với tư cách là những người cai trị tiên giới, chúng ta không nên để tâm đến việc tranh cãi với những kẻ phàm tục. Hãy nhớ, đừng hành động như vậy nữa. Kỳ Trường Sinh lại diễn tiếp vai một đệ tử trung thành. Họ có thể xúc phạm con, nhưng xúc phạm người thì tuyệt đối không thể chấp nhận được. À, chuyện này thực sự không cần thiết đâu, hoàn toàn không cần thiết. Không, con nhất quyết. Sư tỷ, không cần phải khuyên can con nữa. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, những người đàn ông có kinh nghiệm đều hiểu rằng khi một người phụ nữ nói không, người ta phải lắng nghe một cách có chọn lọc. Nếu người thực sự bất tài, thì đó sẽ là một vấn đề hoàn toàn khác. Lý Trường Tịch mỉm cười. Được rồi, tùy ngươi vậy. Nàng ta hỏi, Chân Vương, có vẻ như ngài tán thành phương pháp tu luyện của ta. Tuyệt đối, tạm gác lại nguồn gốc sâu xa của người, vốn khiến sự ổn định của nền tảng của người trở nên không liên quan. Chỉ xét về mặt phương pháp tu luyện, con chưa bao giờ tin rằng người ta phải đạt được sự hoàn hảo ở mọi cảnh giới. Việc tiến bộ nhanh chóng có thể dẫn đến một nền tảng không ổn định, nhưng nếu con phi thăng đủ nhanh, nó sẽ không còn là vấn đề nữa. Nếu con không thể đánh bại một đối thủ kim đan khi đang ở cảnh giới kim đan, con có thể dễ dàng tiêu diệt họ một khi con đạt đến cảnh giới nguyên anh. Đến lúc họ tìm cách trả thù với tư cách là một tu sĩ nguyên anh, có lẽ con đã đạt đến hóa thần rồi. Con tin rằng khuyết điểm trong phương pháp tu luyện của người không nằm ở sự bất ổn mà là ở việc hầu hết mọi người không thể tiến bộ nhanh chóng. Về mặt lý thuyết, miễn là một người có thể duy trì sự tiến bộ nhanh chóng, họ sẽ vẫn bất khả chiến bại. Lý Trường Tịch vỗ tay tán thưởng, nói hay lắm. Trên khắp thế gian, không có tiên thuật nào có thể vượt qua được tốc độ. Miễn là ta tu luyện đủ nhanh, những lo ngại như nền tảng không ổn định hay là người yếu nhất trong cảnh giới của mình đều trở nên tầm thường. 8 đệ tử trước đây của ta đã không nắm bắt được ý định của ta. Chỉ có ngài, Chân Vương, mới xứng đáng để luận đạo cùng ta và hiểu được những khát vọng và tài năng thực sự của ta. Nàng ta đứng dậy. Đến đây, Chân Vương, hãy ngồi vào ghế danh dự. Cảm ơn, sư tỷ. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, mặc dù Lý Trường Tịch có vẻ lập dị, nhưng logic của cô ta về mặt lý thuyết là đúng. Mối quan tâm duy nhất là khó khăn trong việc tích lũy công đức, nhưng đối với dòng giao quang, đây không phải là vấn đề, công đức có thể được tự do thu thập trong ảo cảnh. Lý Trường Tịch lại tiếp tục, như thể đọc được suy nghĩ của cậu. Cốt lõi của sự tiến bộ nhanh chóng của dòng giao quang chúng ta chỉ nằm ở một thứ duy nhất, công đức, và nhiều công đức hơn nữa. Nhưng không giống như quan điểm của vị trưởng lão giảng bài, ta tin rằng công đức rất dễ tích lũy. Chân Vương, hãy đi vào thế giới phàm tục, lên tiếng chống lại sự bất công, và ngài sẽ trở về với đầy công đức. Thế giới này đầy rẫy những bất công, và vô số công đức đang chờ chúng ta đến nhận. Nàng ta thở dài, đáng buồn thay, chỉ có ta mới có thể hoàn thành việc này. Những người khác thích tự lừa dối mình, nhắm mắt làm ngơ để ca ngợi một thời đại hòa bình, thay vì hành động chính nghĩa và dễ dàng nhận được công đức. Kỳ Trường Sinh nghe vậy, trong lòng bỗng sáng tỏ, ta hiểu rồi. Thế giới này có quá nhiều hổ không thể thách thức. Những người khác không dám hành động, nhưng Lý Trường Tịch có chuyên gia hàng đầu thế giới làm chỗ dựa và bản thân cô ta không bị ràng buộc bởi quy ước. Đương nhiên, cô ta coi thường tất cả những người khác là vô dụng. Do đó, Lý Trường Tịch dũng cảm tiến về phía trước và sống sót nhờ sự bảo vệ của Linh Lung. Những người khác cũng có thể có lòng dũng cảm, nhưng họ thiếu cả sự hỗ trợ của chuyên gia hàng đầu thế giới lẫn một tư duy độc đáo. Sự thật có lẽ là vậy, tuy nhiên, ta cũng có thể đi theo con đường của Lý Trường Tịch. Sau tất cả, mặc dù chuyên gia hàng đầu thế giới không phải là mẹ ruột của ta, bà ấy có thể trở thành mẹ vợ của ta. Cậu ta chắp tay, và vì ta là Nam Cực Trường Sinh Đại Đế, ta đã chứng kiến sự trỗi dậy và sụp đổ của vô số triều đại ở tiên giới và tự nhiên nắm bắt được ý nghĩa của người. Thịnh, dân khổ, suy, dân khổ. Lý Trường Tịch gật gù tán thưởng. Chân Vương, ngài không hổ danh. Dưới gầm trời, chỉ có ngài và ta có cùng một tầm hiểu biết. Sư tỷ quá khen rồi. Không phải là lời khen, một số lời chỉ có ý nghĩa khi nói với ngài. 8 đệ tử trước đây của ta có sự hiểu biết quá nông cạn về thế giới phàm tục. Chỉ có ngài hiểu ta, và chỉ có ta hiểu ngài. Chân Vương, ta thật may mắn khi có ngài. Kỳ Trường Sinh chỉ biết cười trừ. Sư tỷ lại cường điệu rồi. Vì ngài đã hiểu mọi thứ, Chân Vương, không cần phải nhắc nhở thêm nữa. Tuy nhiên, công đức không thể được tích lũy với số lượng đáng kể trong Huyền Đô quán. Hãy ngừng việc đến giảng đường. Ta sẽ chỉ dạy cho ngài trong 3 ngày, sau đó ngài phải xuống núi để tích lũy công đức. Kỳ Trường Sinh hỏi, sư tỷ, không thể nhận được công đức thông qua ảo ảnh của Giao Quang Lạc Hoàn sao? Có thể, nhưng không nhanh bằng việc xuống núi. Ảo ảnh, dù sao cũng không phải là thế giới thực. Sư tỷ, con không hiểu, làm sao có thể nhận được công đức từ ảo ảnh? Sư đệ, ngài có tin rằng đây không phải là những ảo ảnh đơn thuần mà là những thế giới thực sự tồn tại không? Với tư cách là Thái Âm Tinh Quân,
Nếu ta ngã xuống, các cõi mà ta từng trấn áp sẽ phải đối mặt với những tai họa tận thế. Cứu chúng khỏi sự diệt vong sẽ mang lại công đức. Ta đùa thôi, ha ha. Ngài không thực sự tin ta chứ, phải không? Kỳ Trường Sinh đáp lại với vẻ mặt nghiêm túc, "Hay, quả thật, con đã tin." Cậu ta thầm nghĩ, nếu một cõi ảo ảnh cho phép cả tu luyện và tích lũy công đức, nó khác gì thế giới thực. Trưởng lão giảng bài và những người khác tin rằng công đức khó có được vì họ thiếu phương pháp này. Do đó, đây có thể thực sự là bí mật cá nhân của Lý Trường Tịch. Tuy nhiên, với trạng thái tinh thần của Lý Trường Tịch, có khả năng ngay cả cô ấy cũng không biết. Cậu ta hỏi, nhân tiện, sư tỷ, con cứ thế mà xuống núi sao? Chúng ta đều là những vị tiên mạnh mẽ. Sự chỉ dẫn trong Huyền Đô quán không có nhiều ý nghĩa. Nhanh chóng hành động chính nghĩa để tích lũy công đức mới là con đường thực sự. Con sẽ tuân theo sự chỉ dẫn của người, sư tỷ. Kỳ Trường Sinh cuối cùng cũng hiểu. Ta nghĩ mình đã hiểu chuyện gì đã xảy ra với 8 vị sư huynh của mình rồi. Phương pháp giảng dạy của Lý Trường Tịch nhấn mạnh sự lơ là và liều lĩnh. Chân Vương, cảnh giới trúc cơ sơ kỳ của ngài vẫn chưa ổn định. Nhưng điều đó không quan trọng. Một khi ngài tiến lên trúc cơ trung kỳ, sự ổn định của giai đoạn đầu trở nên không liên quan. Với nguồn gốc của ngài, không cần phải lo lắng về sự ổn định. Hãy đột phá ngay bây giờ. Kỳ Trường Sinh chỉ biết cạn lời, sư tỷ, logic của người thật hoàn hảo. 8 vị sư huynh của con, cái chết của các huynh không hề vô ích. Cậu ta thở dài, sư tỷ, con chỉ mới tiến lên trúc cơ ngày hôm qua. Liệu chúng ta có thực sự bắt đầu lại từ đầu không? Tu vi thực sự của chúng ta ở cấp độ đại la. Tu luyện trong cõi ảo ảnh chỉ là một hình thức. Chân Vương, ta sẽ hỗ trợ việc tu luyện của ngài. Một viên linh thạch thượng phẩm bay về phía Kỳ Trường Sinh. Đây là một viên linh thạch thượng phẩm. Ngài đứng đầu trong kỳ khảo hạch nội môn và nhận được 10 viên linh thạch thượng phẩm hàng tháng. Nhưng dòng giao quang bây giờ chỉ có 2 thành viên. Toàn bộ năng lượng linh khí của ảo cảnh giao quang đều thuộc về ngài. Với môi trường và năng lượng cần thiết được đảm bảo, tất cả những gì còn lại là công đức. Sư đệ, ngài vẫn còn công đức chưa sử dụng, phải không? Dùng nó đi. Công đức giống như bất kỳ tài nguyên nào khác, cũng phải nhường chỗ cho mới. Đừng tích trữ nó. Sư đệ, hãy làm kinh ngạc những kẻ tầm thường ở Huyền Đô quán bằng tốc độ tu luyện nhanh như chớp của ngài. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, một khi đã thiết lập một hình tượng, mình phải cam kết với nó một cách không ngừng nghỉ. Cậu ta hét lớn, công đức, ban cho ta sự dồi dào. Một luồng sáng vàng bùng nổ, nhưng ngay sau đó, một dị tượng huyết hà kinh hoàng xuất hiện. Chết tiệt, huyết khí mất kiểm soát rồi, làm sao mình giải thích được chuyện này? Bình Tử Bình đã bị Lý Trường Tịch xử tử chỉ vì ngưng tụ huyết khí. Mình nên làm gì đây? Huyết hà nghịch chuyển. Lý Trường Tịch lên tiếng, huyết khí ngưng tụ thành một dòng sông cho thấy ngươi đã tàn sát ít nhất hàng chục ngàn sinh linh. À, phải rồi, ngài là Nam Cực Trường Sinh Đại Đế. Ngài cai quản sự sống, cái chết, suy tàn, hưng thịnh, thưởng, phạt, trấn áp ma quỷ, chỉ huy sấm sét, vô số linh hồn oán hận nằm dưới chân ngài. Điều này hoàn toàn hợp lý. Đừng hoảng sợ, sư đệ. Với tư cách là Nam Cực Trường Sinh Đại Đế, ngài tự nhiên mang trong mình vô số nợ máu. Điều này là bình thường. Sư tỷ, sự sáng suốt của người thực sự đáng nể. Sư đệ nói đùa rồi, nhưng những kẻ tầm thường này quả thực thiếu sáng suốt và có thể hiểu lầm. Bất kỳ ai khác trong môn phái có lẽ sẽ nhầm ta là một gián điệp ma giáo. Đừng nói về họ nữa. Sư đệ, hãy tập trung vào việc đột phá. Nếu vậy, ta sẽ không nương tay nữa. Kỳ Trường Sinh vận công, sử dụng công đức để thăng cấp là một lợi thế vô song. Ta đã có thể cảm nhận được ngưỡng cửa của trúc cơ trung kỳ rồi. Đột phá, một cột sáng đỏ rực bắn thẳng lên trời. Ta đã tiến lên trúc cơ trung kỳ. Dị tượng huyết hà và hào quang công đức cuối cùng cũng được kiểm soát. Lý Trường Tịch gật đầu hài lòng. Phán đoán của ta đã đúng. Chúng ta đều là những bán thánh cấp đại la. Đột phá qua những cảnh giới trần tục này đơn giản như ăn uống. Bây giờ ngài đang ở trúc cơ trung kỳ, hãy nghỉ ngơi một chút. Lát nữa, ta sẽ hỗ trợ ngài đạt đến trúc cơ hậu kỳ. Sư tỷ, công đức của con có thể không đủ. Đừng lo, với tư cách là Thái Âm Tinh Quân chuyển thế, ta không phải là một nhân vật bình thường mà là một cường giả xuất chúng. Ta đã phát triển một phương pháp để chuyển giao công đức. Mối quan hệ càng thân thiết, càng có thể chuyển giao nhiều hơn. Vì ngài đã công nhận ta là sư tỷ, ta tự nhiên sẽ hỗ trợ việc tu luyện của ngài. Một luồng công đức vàng óng từ Lý Trường Tịch chuyển sang Kỳ Trường Sinh. Cậu ta thầm nghĩ, chuyển giao công đức, điều này giống như truyền công trong tu luyện. Lý Trường Tịch có nguy cơ bị phản phệ nghiêm trọng nếu cô ấy phạm một sai lầm nhỏ. Nhưng mình không cảm thấy một chút biết ơn nào cả. Dị tượng huyết hà, không thể kiểm soát được. Một luồng huyết khí kinh hoàng bùng nổ, bao trùm cả Huyền Đô quán. Các trưởng lão bên ngoài lập tức cảm nhận được. Dị tượng huyết hà, có kẻ dám tu luyện ma công trong Huyền Đô quán. Huyết khí dường như tỏa ra từ ảo cảnh của giao quang.
Vị quán chủ nhíu mày. Lý Trường Tịch, không, không thể nào. Có thể là. Kỳ Trường Sinh gào thét trong tuyệt vọng. Nếu thân phận gián điệp ma giáo của mình bị bại lộ thì sao? Chờ lời khuyên, tình hình khá cấp bách. Sau màn đột phá kinh thiên động địa, Lý Trường Tịch nở một nụ cười mãn nguyện. Sư đệ, xin chúc mừng. Chỉ trong một ngày, ngài đã từ trúc cơ sơ kỳ tiến lên hậu kỳ. Nàng ta có chút tiếc nuối, chỉ tiếc là việc truyền công đức lãng phí mất một nửa, nếu không ta đã có thể đẩy tu vi của ngài lên thẳng kim đan trong một lần. Kỳ Trường Sinh tỏ ra khiêm tốn, sư tỷ quá tốt bụng rồi. Phần còn lại của việc tu luyện con có thể tự mình lo liệu, nhưng chúng ta có thể đang gặp một vấn đề nhỏ ngay bây giờ. Cậu ta bắt đầu màn diễn của mình. Sư tỷ, người biết bối cảnh của con. Trên con đường này, con không có lựa chọn nào khác ngoài việc phải lội qua núi xác biển máu. Và đây là lúc thế giới quan của một bệnh nhân tâm thần phát huy tác dụng. Nàng ta hoàn toàn không thấy có vấn đề gì. Nàng ta đáp lại bằng một giọng điệu đầy tự nhiên. Đây là lẽ tự nhiên. Phong thần chi chiến đã càn quét khắp tiên giới, ngay cả các thánh nhân cũng phải tham chiến. Vô số cường giả từ nhân tộc, yêu tộc và vu tộc đều tham gia vào cuộc cạnh tranh giành 365 vị trí thần thánh. Cuối cùng, chỉ có 360 vị thần chính thống và 5 vị đế quân mạnh nhất. Nàng ta chỉ tay vào cậu. Sư đệ, ngài chính là một trong 5 người đó. Nam Cực Trường Sinh Đại Đế là một trong lục đế đã lên ngôi sau sự kiện phong thần. Sẽ thật kỳ lạ nếu sư đệ của ta lên được vị trí thiên đế qua một kiếp nạn vũ trụ khốc liệt như vậy mà không đi kèm với núi xác biển máu. Kỳ Trường Sinh lúc này lại thầm cảm thán. Nói chuyện với người điên thật dễ dàng. Thế giới quan của họ hoàn chỉnh và logic của họ không có kẽ hở. Cậu ta tiếp tục gieo rắc lo lắng. Sư tỷ, người biết bối cảnh của con, nên tự nhiên có thể tin tưởng con. Nhưng những người khác ở Huyền Đô quán chỉ là những kẻ tầm thường chưa phá vỡ được ảo ảnh. Họ có thể không hiểu được lai lịch và bối cảnh của con. Cũng có tin đồn rằng có những gián điệp khác của Thiên Ma Cung trong số các đệ tử năm nay. Con lo rằng có kẻ sẽ lợi dụng điều này làm cớ để gây rắc rối và nhầm lẫn con với một gián điệp của Thiên Ma Cung. Lý Trường Tịch bật cười. Làm sao có thể chứ? Sư đệ, ngài suy nghĩ nhiều rồi. Ngài là một người tốt chính hiệu ở Huyền Đô quán. Ngay cả một kẻ ngốc cũng không nghĩ ngài là gián điệp. Kỳ Trường Sinh đưa ra một luận điểm không thể chối cãi. Vâng, con là người đã báo cáo con trai ngoài giá thú của thủ lĩnh Thiên Ma Cung. Nghi ngờ cậu ta là gián điệp chẳng khác nào ca ngợi lão ma đầu du là một vị thánh hy sinh con mình vì đại nghĩa. Logic này đúng là không thể thông được. Đúng lúc đó, một giọng nói uy nghiêm vang lên từ bên ngoài. Trường Tịch, mở cửa cung trăng ra. Quả nhiên, dị tượng huyết hà vừa rồi đã kinh động đến các vị lãnh đạo cấp cao. Kỳ Trường Sinh biết rằng mình sắp phải đối mặt với một cuộc thẩm vấn nghiêm túc. Nhưng Lý Trường Tịch vẫn bình thản. Đừng lo, sư đệ. Có ta ở đây. Chúng ta là bất khả chiến bại ở tiên giới. Một ảo ảnh còn con có thể gây ra vấn đề gì chứ? Kỳ Trường Sinh chỉ biết đáp, sư tỷ của ta nói đúng. Cánh cửa mở ra, vị quán chủ và các trưởng lão đứng sừng sững ở đó. Ánh mắt quán chủ quét qua Kỳ Trường Sinh. Hậu kỳ trúc cơ rồi sao? Ông ta thầm nghĩ, đúng như ta nghĩ, Trường Tịch đã dẫn nó đi vào con đường sai trái. Một luồng huyết khí kinh người vẫn còn vương vấn quanh người Kỳ Trường Sinh, hóa thành một con rồng máu khổng lồ sau lưng cậu ta. Huyết khí tiến vào cơ thể, huyết hà rút đi, luồng ma khí vừa rồi chắc chắn đến từ đứa trẻ này. Quán chủ hỏi thẳng, nói cho ta biết, chuyện gì đã xảy ra với huyết hà? Lý Trường Tịch đáp lại một cách thản nhiên, sư đệ của ta đã giết khá nhiều người, có vấn đề gì không? Một câu trả lời khiến tất cả mọi người chết lặng. Nàng ta tiếp tục màn giới thiệu động trời của mình. À phải rồi, ta phát hiện ra rằng sư đệ của ta là Nam Cực Trường Sinh Đại Đế từ thượng giới chuyển thế. Vì vậy, ta đã nhận ngài ấy làm đệ tử để truyền thụ giáo lý và kết bạn với ngài ấy như những người bình đẳng. Ta chỉ thông báo cho các vị biết bây giờ thôi. Cả đám trưởng lão chỉ biết nhìn nhau, không nói nên lời. Nếu thượng bất chính, hạ tắc loạn. Nam Cực Trường Sinh Đại Đế, lại thêm một đứa nữa mất trí rồi sao? Hai dô, ta đã đặt nhiều hy vọng vào chàng trai trẻ này, Kỳ Trường Sinh. Một vị trưởng lão khác lại tỏ ra nghi ngờ. Ai biết được nó có thực sự điên hay chỉ giả vờ. Ta nghĩ nó là gián điệp do Thiên Ma Cung cử đến. Vị quán chủ quay sang Kỳ Trường Sinh. Kỳ Trường Sinh, ngươi có lời giải thích nào không? Kỳ Trường Sinh không hề sợ hãi, cậu ta chỉ thẳng vào vị trưởng lão vừa nói. Quán chủ, con đề nghị chúng ta lôi kẻ vừa gọi con là gián điệp này ra ngoài và xử tử hắn. Cái gì? Này nhóc, nói lại xem nào, vị trưởng lão kia gầm lên. Kỳ Trường Sinh đáp lại bằng một giọng điệu lạnh lùng hơn. Con đề nghị rằng tên ngốc này, kẻ tung tin đồn nhảm và gây hiểu lầm cho mọi người, nên bị lôi ra ngoài và chém đầu. Giữ hắn lại chỉ làm giảm trình độ trung bình của Huyền Đô quán. Ngay cả một con lợn cũng biết rằng ta sẽ không bao giờ là gián điệp cho Thiên Ma Cung. Này nhóc, ngươi có biết ta là ai không? Chỉ là một tên ngốc vô dụng,
thậm chí không bằng một con lợn hay một con chó. Kỳ Trường Sinh nhận ra, ngay từ lúc bước vào cửa, ánh mắt của gã này nhìn mình đã chứa đầy sát khí không hề che giấu. Ta không quan tâm ngươi là ai, với tốc độ tu luyện hiện tại của ta, sẽ không lâu nữa ta có thể giết ngươi. Tại sao ta phải quan tâm đến một người đã chết chứ? Vị quán chủ lên tiếng, hãy cẩn thận với lời nói của ngươi, đây là Bạch trưởng lão. Ta không quan tâm hắn là Bạch trưởng lão hay Hắc trưởng lão, một tên ngốc vẫn là một tên ngốc. Thằng nhóc tốt lắm, ta sẽ cho ngươi biết Bạch mỗ ta lợi hại thế nào. Bạch trưởng lão lao tới, sát khí bùng nổ. Ngay lúc đó, một bóng hình lướt qua, xoẹt, một thanh kiếm băng giá xuyên qua cổ họng của Bạch trưởng lão, máu tươi bắn ra. Đó là Lý Trường Tịch. Vị quán chủ vội ngăn lại, thôi đủ rồi. Lý Trường Tịch lạnh lùng nói, sư đệ của ta là một trong lục đế của thiên đình. Ngươi là ai mà dám thẩm vấn ngài ấy? Tất cả các ngươi, cút khỏi đây cho ta. Kỳ Trường Sinh đứng sau, thầm cảm thán, đây là sức mạnh của một chỗ dựa vững chắc sao? Ta thích nó. Ta chưa bao giờ ngờ Lý Trường Tịch lại đột ngột ra tay. Nhưng điều ta không ngờ hơn nữa là, hành động giết người đột ngột này thậm chí không gây ra sự thù địch từ những người khác. Không chỉ nụ cười của quán chủ không hề che giấu, mà một nửa trong số những người khác còn đang hả hê. Nước ở Huyền Đô quán, tiên môn số 1 của chính đạo, thật sự rất sâu. Chết ở đây rất có thể là chết vô ích. Vị quán chủ tỏ ra khó xử. Trường Tịch, ngươi đang làm khó ta đấy. Mặc dù tình huống của ngươi đặc biệt và Linh Lung tiên tử đã cho ngươi quyền miễn trừ giết người, nhưng dù sao ngươi cũng đã giết Bạch trưởng lão. Vậy thì sao nếu ta giết một kẻ họ Bạch? Không ai trong Bạch gia là trong sạch cả. Nàng ta nhìn thẳng vào quán chủ. Và ngươi, quán chủ, đừng giả vờ nữa. Cười nếu ngươi muốn. Ngươi là người vui nhất ở đây bây giờ khi ta đã giết gã này. Nàng ta quét mắt qua đám đông. Hắn ta đang chết. Và cả những kẻ còn lại trong các ngươi, chỉ tìm cách gây rối. Chẳng qua là một nỗ lực để nhân cơ hội trấn áp nó và đẩy nó khỏi vị trí hàng đầu trong số các đệ tử nội môn hiện tại, để đưa người của các ngươi vào vị trí của nó. Ta nói có sai không? Một sự im lặng bao trùm. Vị quán chủ đành phải xuống nước. Trường Tịch, hãy coi chừng lời nói của ngươi. Ta đã luôn tin tưởng Trường Sinh. Ta chỉ cần một lời giải thích hợp lý để thuyết phục các đệ tử khác trong môn phái. Tại sao sư đệ của ta phải giải thích hành động của mình cho người khác? Ngay cả khi một ngày nào đó sư đệ của ta để lại một vệt máu ở bất cứ nơi nào ngài ấy đi qua, chỉ giết những kẻ đáng bị giết, thì có gì phải điều tra? Vị quán chủ thở dài. Ngươi, Trường Tịch, chúng ta vẫn cần phải tuân theo các thủ tục. Bạch gia chắc chắn sẽ đến kỷ luật đường để buộc tội ngươi giết người vô cớ. Trong thời gian này, đừng đi ra ngoài, ngươi sẽ bị cấm túc tại cung trang. Kỳ Trường Sinh và Lý Trường Tịch quay trở vào trong. Quán chủ dường như không đặc biệt hung hăng khi ông ấy đến. Thay vào đó, ông ấy rời đi với một tâm trạng khá vui vẻ sau khi bị sỉ nhục. Sư đệ, có phải ngài đang thắc mắc về thái độ của quán chủ đối với ta không? Quán chủ là một lão cáo già, nhưng ông ta không có ác ý với chúng ta. Ông ta không nghi ngờ ngài. Thực ra, ông ta chỉ đang làm theo thủ tục lần này. Kẻ thực sự có ý đồ xấu với ngài chính là tên họ Bạch đó. Nhưng con chưa bao giờ gặp hắn trước đây. Ngươi không biết Bạch Quán Lân à? Bạch Quán Lân là ai? Không có gì, chỉ là một tên công tử bột vô dụng từ Bạch gia. Trước khi ngài xuất hiện, Bạch Quán Lân đã trắc xuất vị trí thứ nhất trong kỳ khảo hạch nội môn năm nay. Nhưng ngài đã xuất hiện, cướp đi mọi ánh hào quang của hắn, và quan trọng hơn, tất cả tài nguyên của hắn. Thì ra là vậy, lý do tại sao con thăng cấp nhanh như vậy không chỉ vì công đức mà còn một nửa là do linh thạch. Và tài nguyên mà đệ tử nội môn hạng nhất nhận được gấp đôi so với hạng 2. Kỳ Trường Sinh giờ đã hiểu, có vẻ như mình đang cản đường của Bạch gia. Sư tỷ, Bạch gia thực sự mạnh đến vậy sao? Không đáng nhắc tới, hắn chỉ bám váy mẹ thôi. Sức mạnh thực sự của hắn kém xa Lý gia, không cần phải lo lắng. Vậy thì tốt, Bạch gia, Bạch Quán Lân, ta sẽ nhớ kỹ chúng. Nhân tiện, sư tỷ, người có gặp rắc rối vì đã giết Bạch trưởng lão không? Không, ta đã giết hắn, nên quán chủ sẽ tìm ra lý do tại sao hắn đáng bị giết. Chỉ là một hình thức thôi. Trong vài ngày nữa, quán chủ sẽ đưa ra bằng chứng về tội ác của hắn. Chà, có vẻ như các quy tắc của Huyền Đô quán cũng thay đổi tùy theo từng người. Dĩ nhiên, miễn là sức mạnh của một người đủ mạnh, ngay cả luật trời cũng chỉ là những mảnh giấy vụn, huống chi là các quy tắc và quy định của Huyền Đô quán. Thực tế, những thứ này khá vô vị, không có cái gọi là chính đạo hay ma đạo, tất cả chỉ là kẻ mạnh áp đảo. Kỳ Trường Sinh gật gù, những gì sư tỷ nói rất có lý, con đã học được rất nhiều. Sư tỷ, mối quan hệ giữa quán chủ và Bạch gia không được tốt lắm sao? Ngươi cũng nhận ra rồi à? Trước khi quán chủ nhậm chức, Bạch gia đã bỏ một phiếu chống lại ông ta. Nếu không có hành động quyết đoán của mẹ ta trong việc bổ nhiệm quán chủ hiện tại, quán chủ của Huyền Đô quán bây giờ có thể là người của Bạch gia. Con hiểu rồi.
Vị trí quán chủ của Huyền Đô quán tương đương với tổng thống của Hoa Kỳ trong kiếp trước của cậu. Mối thù này còn lớn hơn cả mối thù giết con. Xét theo màn trình diễn của quán chủ hôm nay, ngay cả khi mình bị bắt quả tang đang cố gắng ám sát, ông ta có lẽ cũng sẽ giúp mình che đậy. Tốt, bây giờ mình có thể bắt đầu giết người rồi. Trong khi đó, tại đỉnh chính của Huyền Đô quán. Ha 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 ha, thật thỏa mãn. Vị quán chủ đang cười sảng khoái. Một vị trưởng lão khác khuyên can, sư huynh, hãy kiềm chế. Nếu Bạch gia phát hiện ra huynh vui như vậy, đó sẽ chỉ là một đống rắc rối khác. Vị quán chủ đáp lại, Bạch gia là cái thá gì? Nếu không phải nể mặt Linh Lung sư tỷ, ta đã quét sạch chúng từ lâu rồi. Vị trưởng lão thở dài, nhưng ai có thể ngờ Bạch gia lại là gia tộc của chồng Linh Lung sư tỷ. Có Linh Lung sư tỷ ở đó, không ai dám động đến họ. Tên Bạch Quán Lân đó là con trai út của Linh Lung sư tỷ và là người thừa kế thế hệ tiếp theo mà Bạch gia đang dốc sức bồi dưỡng. Với hắn ở đó, Kỳ Trường Sinh sẽ gặp nguy hiểm lớn. Nhiều người sẽ cố gắng hãm hại Kỳ Trường Sinh để lấy lòng Bạch Quán Lân. Hôm nay chỉ là sự khởi đầu. Hai dô, huynh nói có lý. Trong khi đó, tại cung trăng, Kỳ Trường Sinh nhìn về phía xa, ánh mắt sắc lạnh. Bạch gia, Bạch Quán Lân, phải không? Có vẻ như từ bây giờ, không phải ngươi chết thì là ta chết. Kỳ Trường Sinh đứng giữa không trung, nhìn về phía cung trăng, trong lòng đầy suy tư. Cậu ta thầm nghĩ, người của Huyền Đô quán không hiểu mình. Kiếp trước, mình mới chỉ đi làm được 2 năm. Nhờ vào sự khéo léo trong giao tiếp và vẻ ngoài điển trai, mình đã sắp trở thành con rể của phó thị trưởng thành phố, nhưng rồi mình đột nhiên xuyên không. Dựa vào khả năng thích ứng mạnh mẽ của mình vẫn đang cố gắng quyết định xem nên kết hôn với gia đình giàu có hay tham gia các kỳ thi khoa cử. Nhưng rồi Thiên Ma Cung xuất hiện và mình bị bắt và lôi vào ma giáo. Mình đã dành gần 1 năm để tạo dựng vị thế của mình trong Thiên Ma Cung. Rồi mình lại bị cử đến Huyền Đô quán. Cuộc đời luôn cho mình hy vọng, chỉ để nghiền nát tất cả ngay khi mình bắt đầu tin tưởng. Với tất cả máu và nước mắt mình đã trải qua, thật khó để mình cảm thấy an toàn. Đặc biệt là bây giờ, với nguy cơ bị bại lộ lơ lửng trên đầu mình ở Huyền Đô quán, và sư tỷ Lý Trường Tịch lại không ổn định về mặt tinh thần. Và bây giờ Bạch gia lại đang thể hiện sự thù địch công khai với mình. Ngay cả khi mình muốn tha cho Bạch gia, họ cũng sẽ không bao giờ tha cho mình. Cuộc đời của Bạch Quán Lân rõ ràng đã được Bạch gia lên kế hoạch từ đầu. Một kẻ vô danh như mình lại cản đường Bạch Quán Lân sao? Bạch gia sẽ làm bất cứ điều gì cần thiết để loại bỏ mình và dọn đường cho hắn. Vì vậy, mình không còn lựa chọn nào khác ngoài việc ra tay trước. Đúng lúc đó, một vài bóng người bay tới. Trường Sinh, đó là Lý Đạo Diễn và Ưng Hồng Diệp. Sư thúc nhỏ, cẩn thận, tên mặc đồ trắng đó là Bạch Quán Lân. Hắn ta có lẽ đến đây để gây rối với ngươi. Ưng Hồng Diệp cũng nói thêm, sư thúc nhỏ, đừng đối đầu trực diện với hắn. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, có vẻ như những gì xảy ra trước đó đã lan truyền khắp Huyền Đô quán rồi. Giữ bí mật thật là khó. Bạch Quán Lân, một thanh niên tuấn tú với vẻ mặt kiêu ngạo, bay đến trước mặt Kỳ Trường Sinh. Hắn ta cúi đầu, sư thúc nhỏ, vừa rồi có một sự hiểu lầm. Ta đã mất ngủ vì chuyện đó, nên ta đến để xin lỗi chân thành. Công đức của ngươi đã được Huyền Hoàng Công Đức Tháp công nhận, ngươi không thể nào đến từ ma giáo được. Chú của ta rõ ràng đã mắc sai lầm. Kỳ Trường Sinh nhìn hắn, trong lòng đầy cảnh giác. Hắn ta thực sự đến để xin lỗi sao? Chó sủa thì không cắn. Mình phải hạ gục con chó này sớm, nếu không một ngày nào đó nó có thể trở thành một mối đe dọa thực sự. Các nữ đệ tử đi theo Bạch Quán Lân bắt đầu lên tiếng. Kỳ Trường Sinh, Bạch công tử đã xin lỗi rồi, tại sao ngươi không chấp nhận? Đúng vậy, Bạch trưởng lão đã chết và Bạch công tử vẫn đến xin lỗi. Dòng dao quang thực sự kiêu ngạo và hống hách. Một giọng nói đầy mỉa mai vang lên từ một nữ đệ tử khác. Kỳ Trường Sinh, bây giờ ngươi đã xúc phạm Bạch gia, ngươi sẽ không thể đi được một bước nào ở Huyền Đô quán đâu, ngay cả Lý Trường Tịch cũng không thể bảo vệ ngươi. Kỳ Trường Sinh chỉ nhếch mép, chậc, vẫn còn quá trẻ con. Khụ, cậu ta đột nhiên ho ra máu. Để ta cho ngươi thấy thế nào mới là một bậc thầy lừa đảo thực sự. Cậu ta chỉ thẳng vào Bạch Quán Lân, hét lớn. Bạch Quán Lân, đây là cách ngươi xin lỗi sao? Mọi người đều sững sờ. Bạch Quán Lân ngơ ngác, không phải ta. Ưng Hồng Diệp lập tức lao tới. Bạch Quán Lân, một người đàn ông thực sự phải chịu trách nhiệm về hành động của mình. Hành động chính trực trong khi ẩn nấp trong bóng tối, đó chính xác là phong cách đạo đức giả của ngươi. Lý Đạo Diễn cũng thêm vào. Bên ngoài thì cười nói, sau lưng thì mưu mô. Bạch Quán Lân, thật đáng tiếc khi ngươi không đi làm diễn viên. Bạch Quán Lân gào lên, thực sự không phải ta. Kỳ Trường Sinh đã tự mình làm giả. Lý Đạo Diễn cười khẩy. Ngươi coi ta là kẻ ngốc à, Bạch Quán Lân. Ngươi thực sự nghĩ Trường Sinh sẽ tự đánh mình sao? Ưng Hồng Diệp nói, Bạch Quán Lân, ngươi thực sự đã để hộ vệ của mình tấn công thay mặt, bắt nạt kẻ yếu bằng kẻ mạnh sao? Ngươi đang vi phạm các quy tắc của Huyền Đô quán.
Ngươi đang muốn bị kỷ luật đường trừng phạt à? Ưng Hồng Diệp, ngươi đang nói nhảm gì vậy? Hộ vệ không được phép lên núi, đó là một quy tắc cứng. Huyền Đô quán có linh khí dày đặc nhất thế giới này, môi trường tu luyện tốt nhất, ta có phá vỡ nó không? Đó là lý do tại sao hộ vệ không được phép nán lại trên núi. Nhưng Bạch Quán Lân là con trai út của Linh Lung tiên tử. Liệu các quy tắc của Huyền Đô quán có thực sự kiềm chế được Bạch Quán Lân không? Không ai trong các ngươi tin ta sao? Ta đang nói sự thật. Lý đạo diễn chế nhạo. Ngươi có thể trông có vẻ tinh tế, nhưng ta nói ngươi là một kẻ lừa đảo ẩn sau một danh tiếng giả tạo. Ưng Hồng Diệp thêm vào. May mà Trường Sinh mạnh mẽ, nếu là ta, đòn tấn công lén lút của ngươi có lẽ đã giết chết ta rồi. Bạch Quán Lân gầm lên, Lý đạo diễn, ngươi đang muốn chết à? Kỳ Trường Sinh lập tức nắm lấy cơ hội. Mọi người đã thấy chưa? Bạch Quán Lân vừa đe dọa ta, nếu có chuyện gì xảy ra với ta, chính là hắn. Ngươi, Bạch Quán Lân tức giận đến mức mặt đỏ bừng. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, những thanh niên chưa từng đối mặt với tình huống này trước đây thường mất bình tĩnh, nhưng có thể ngay lập tức kiểm soát được cảm xúc đó cho thấy hắn ta có tiềm năng thực sự để trở thành một lão cáo giả. Hắn ta thực sự không thể được phép sống. Lý đạo diễn lại lên tiếng, đủ rồi, vì cả hai bên đều đưa ra tuyên bố, chúng ta hãy đến kỷ luật đường và nhờ trưởng lão phân xử công bằng. Ưng Hồng Diệp chế nhạo, ai mà không biết lai lịch của ngươi? Ngươi thực sự nghĩ kỷ luật đường sẽ công bằng sao? Kỳ Trường Sinh nói, nhưng đó là sự thật. Rõ ràng là Bạch Quán Lân đứng sau chuyện này. Một đệ tử nói, đi triệu tập trưởng lão chấp pháp của kỷ luật đường. Ưng Hồng Diệp thì thầm với Kỳ Trường Sinh, trưởng lão chấp pháp thuộc phe nào? Lý đạo diễn đáp, ông ta thuộc phe của quán chủ, nhưng nổi tiếng là người công bằng và chính trực. Kỳ Trường Sinh gật đầu, miễn là ông ta thuộc phe của quán chủ, vậy là đủ rồi. Ưng Hồng Diệp có lẽ đã nhận ra sự thật, nhưng điều đó không quan trọng. Ngay sau đó, trưởng lão chấp pháp xuất hiện. Trưởng lão, xin hãy đòi lại công bằng cho con, Kỳ Trường Sinh nói. Vị trưởng lão nhìn cậu ta, rồi nhìn Bạch Quán Lân, thật là hết sức vô lý. Ta thực thi pháp luật một cách công bằng, không bao giờ thiên vị. Nhưng trước khi ta đến, đã có người cố gắng kéo dây thay mặt ngươi. Ông ta chỉ vào Bạch Quán Lân, ta sẽ giao lại cho ngươi, trưởng lão. Nhưng nếu ta không đưa ra một lời cảnh báo thích đáng bây giờ, ai biết được ngươi sẽ phạm phải những sai lầm nghiêm trọng nào trong tương lai. Bạch Quán Lân, bắt đầu từ bây giờ, ngươi phải vào động phủ của mình bế quan 3 ngày để suy ngẫm. Hãy coi đây là một lời cảnh báo, nếu ngươi tái phạm, sẽ có hình phạt nghiêm khắc. Trưởng lão, con bị oan, Bạch Quán Lân gào lên. Vị trưởng lão tức giận, hỗn láo, vết thương của Kỳ Trường Sinh rõ như ban ngày. Ngươi đang cho rằng ta đang vu oan cho ngươi sao? Con không chấp nhận điều này. Điều đó không tùy thuộc vào ngươi. Một luồng khí mạnh mẽ hất văng Bạch Quán Lân và đồng bọn đi. Bạch Quán Lân chỉ có thể nghiến răng bỏ đi. Cứ chờ đấy. Ưng Hồng Diệp cười nói, trưởng lão chấp pháp thực sự nhìn thấu mọi thứ, công bằng và chính trực. Sau này ta nên tặng ông ấy một lá cờ lụa để cảm ơn. Lý đạo diễn hỏi, sư thúc nhỏ, tại sao trưởng lão chấp pháp lại đứng về phía chúng ta? Ngươi có thể giải thích không? Kỳ Trường Sinh mỉm cười bí ẩn. Cậu ta chỉ lên trời. Ta đã nhận ra một điều từ lâu rồi. Sự thật không quan trọng. Điều quan trọng là phải chọn đúng phe. Sau những màn đấu đá kịch tính, Kỳ Trường Sinh lại chìm vào dòng suy tư. Ở kiếp trước, ta cũng là một người làm công ăn lương ổn định suốt 2 năm trời. Là tiên môn đệ nhất thiên hạ, quy tắc của Huyền Đô quán quả nhiên vô cùng nghiêm ngặt. Nhưng quy tắc là để cho người thường tuân theo, còn với những kẻ biết chơi cờ, quy tắc chỉ là công cụ. Cậu ta nhếch mép. Lý Trường Tịch giết người của Bạch gia ngay trước mặt quán chủ, mà quán chủ không những không tức giận, ngược lại còn có vẻ hài lòng. Điều này đã giúp Kỳ Trường Sinh hiểu rõ lập trường của vị trưởng môn. Quán chủ muốn có người xử lý Bạch gia, và ta đã tình nguyện. Bây giờ, khi cậu ta đã thể hiện thái độ thù địch với Bạch gia, cậu ta không tin quán chủ sẽ từ chối lòng trung thành này. Do đó, quán chủ chắc chắn sẽ bảo vệ cậu ta. Đây là một sự ăn ý ngầm của những kẻ bề trên. Cậu ta nghĩ về đối thủ của mình. Bạch Quán Lân quả thực còn quá non, nhưng hắn ta lại giỏi chọn cha mẹ, nên mình vẫn không thể lơ là cảnh giác. Đúng lúc đó, Ưng Hồng Diệp bước tới. Ưng tiểu thư, sư thúc tổ không phiền thì cứ gọi em là Hồng Diệp là được. Kỳ Trường Sinh mỉm cười. Vậy thì tốt, muội cũng gọi ta bằng tên đi, không cần gọi sư thúc tổ gì cả, chúng ta cứ xưng hô tùy ý. Cậu ta hỏi thẳng, Hồng Diệp, ta để ý muội và Bạch Quán Lân có vẻ không hợp nhau lắm. Lý đạo diễn, người vừa chạy tới, chen vào. Hai người đó thực sự không hợp nhau, Ưng gia và Bạch gia có mối thù truyền kiếp đấy. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, ra thế, mọi người đều biết hạng nhất và hạng 2 khó có thể hòa hợp, nhưng hóa ra hạng 2 và hạng 3 cũng không đội trời chung. Rất tốt, nhân tài này có thể dùng được. Cậu ta quay sang Hồng Diệp, ta muốn nhờ Hồng Diệp một chuyện. Huynh cứ nói, miễn là trong khả năng, em nhất định sẽ làm.
Kỳ Trường Sinh nheo mắt lại, giọng nói có phần bí ẩn. Những kẻ vừa đi cùng Bạch Quán Lân, Hồng Diệp có thể cho ta một danh sách không? Hồng Diệp ngạc nhiên, không khó, nhưng huynh muốn nó để làm gì? Để xem ta có thể kết bạn với họ không? Một lời nói dối trắng trợn. Trong đầu Kỳ Trường Sinh lúc này lại là một suy nghĩ hoàn toàn khác. Hôm nay, những kẻ này đã bị bẽ mặt cùng với Bạch Quán Lân. Ai biết được có kẻ nào trong số chúng ghi hận trong lòng không? Trong thế giới tu tiên, mỗi bước đi đều đầy rẫy nguy hiểm. Những kẻ này cũng phải bị loại bỏ. Chỉ có người chết mới thực sự khiến người ta yên tâm. Hồng Diệp giải thích, những kẻ đó không khó đối phó đâu. Chỉ có 4 người là đệ tử nội môn, tu vi cũng chỉ mới đạt đến trúc cơ. Gia tộc của họ chủ yếu dựa dẫm vào Bạch gia ở dưới núi, và một số cũng lên núi để nịnh bợ Bạch Quán Lân. Nàng ta lấy ra một chiếc bình ngọc. Đây là danh sách. Kỳ Trường Sinh nhận lấy. Hồng Diệp, ta nợ muội một lần. Chỉ là một việc nhỏ thôi. Nếu không có gì khác, em đi tu luyện đây. Được. Sau khi mọi người rời đi, Kỳ Trường Sinh đứng một mình trên đỉnh Yên Hà. Trước đây, trưởng lão giảng kinh đã đưa cho ta lệnh bài ngọc này làm tín vật. Với nó, ta có thể tự do đi lại trong giảng kinh đường và đỉnh Yên Hà. Cậu ta mỉm cười, giơ ra một lá bùa khác. Đây là bùa truyền âm của Bạch Quán Lân. Lúc nãy, khi Bạch Quán Lân không để ý, ta đã dùng ảo thuật và một vài thủ đoạn khác để tráo nó. Bùa truyền âm trong thế giới này hơi giống WeChat trên Blue Star, có thể có các liên hệ cố định. Kỳ Trường Sinh mở lá bùa. Những người trong danh sách của Hồng Diệp về cơ bản đều có trong bùa truyền âm của Bạch Quán Lân. Hơn nữa, bao gồm cả Bạch Quán Lân, hầu hết những người trong bùa truyền âm này đều đến từ đỉnh Yên Hà. Đỉnh Yên Hà là khu dự trữ riêng cho các đệ tử gia tộc nổi tiếng sao? Cậu ta cảm nhận được lệnh bài của trưởng lão giảng kinh phát sáng. Tốt, Bạch Quán Lân đã xuống núi, vậy thì kế hoạch của mình cũng nên bắt đầu rồi. Ảo thuật của dòng giao quang cuối cùng cũng có đất dụng võ. Đầu tiên, đập ruồi, sau đó mới săn hổ. 10 phút sau, trong phòng của Bạch Quán Lân. Hắn ta đang nghiến răng tức giận thì phát hiện một tờ giấy trên bàn. Ta là một đệ tử của Thiên Ma Tông nằm vùng ở Huyền Đô Quán. Ta muốn bỏ tối theo sáng, nhưng lo rằng Huyền Đô Quán sẽ không chấp nhận ta. Nếu Bạch công tử sẵn lòng bảo vệ, ta có thể giúp Bạch công tử gài bẫy Kỳ Trường Sinh, vu cho hắn là gián điệp của Thiên Ma Tông. Hơn nữa, ta còn có bằng chứng về việc quán chủ giao dịch bất hợp pháp với các quan chức cấp cao của Thiên Ma Tông. Nếu Bạch công tử chân thành, ngài có thể xuống núi đến quán trọ Thanh Phong để nói chuyện. Tối nay vào lúc nửa đêm, quá hạn sẽ không chờ. Hãy nhớ, đến một mình, nếu không ta sẽ không bao giờ xuất hiện. Bạch Quán Lân giật mình, chắc chắn có một gián điệp của Thiên Ma Tông trong Huyền Đô Quán. Nhưng mình không chắc tờ giấy này có phải do chúng gài bẫy không. Hơn nữa, mình đang bị cấm túc, nếu bị phát hiện xuống núi, hình phạt sẽ tăng gấp đôi. Hắn ta nghiến răng ken két, cấm túc chết tiệt, ta đã bị gài bẫy. Nhưng những quy tắc chết tiệt của môn phái này có thực sự trói buộc được ta không? Nếu đây là một tờ giấy từ một gián điệp của Thiên Ma Tông, cơ hội này sẽ mất đi nếu mình bỏ lỡ. Nếu là thật, Bạch gia có thể giành được lợi thế rất lớn và thậm chí có cơ hội hạ bệ quán chủ, chưa kể đến việc loại bỏ tên Kỳ Trường Sinh đáng ghét đó. Ngay cả khi là giả, mình có hộ vệ ở dưới núi, nên mình sẽ an toàn. Không cần do dự nữa, xuống núi. Đúng như dự đoán, Bạch Quán Lân đã cắn câu. Khoảnh khắc hắn ta rời đi, Kỳ Trường Sinh lập tức tiếp tục thực hiện kế hoạch của mình trong hình dạng của hắn ta. Sử dụng bùa truyền âm, Kỳ Trường Sinh trong lốt Bạch Quán Lân gửi tin nhắn. Mọi người, đến phòng ta nhanh lên. Cứ lần lượt đến thật phiền phức, chi bằng dọn dẹp một lượt cho xong. Tin nhắn được gửi đi, ngay lập tức có người trả lời. Bạch sư huynh, không phải huynh đang bị cấm túc sao? Đến chỗ huynh sẽ là vi phạm quy tắc môn phái. Kỳ Trường Sinh mỉm cười gian xảo. Quy tắc môn phái là gì? Chúng có thể trói buộc được ta sao? 15 phút sau, căn phòng đã chật ních người. Sư huynh, chúng em đã đến. Kỳ Trường Sinh vẫn trong lốt Bạch Quán Lân, thầm nghĩ, ngay khi Bạch Quán Lân gọi, những người này đã đến, thậm chí không quan tâm đến việc vi phạm quy tắc môn phái. Mối đe dọa từ Bạch gia dường như mạnh hơn mình dự đoán. Càng như vậy, Bạch Quán Lân và những người này càng không thể được phép sống. Một người hỏi, Bạch sư huynh, làm sao huynh phá vỡ được lệnh cấm túc của trưởng lão kỷ luật? Ta tự nhiên có pháp bảo do gia đình ban cho. Một cô gái xinh đẹp bước tới, đó chính là Đồ Tiểu Kiều. Gia tộc họ Đồ là một gia tộc chư hầu của Bạch gia. Đồ Tiểu Kiều lớn lên cùng Bạch Quán Lân và họ đã đính hôn. Một khi Bạch Quán Lân có đám cưới chính thức, Đồ Tiểu Kiều sẽ trở thành thiếp của hắn. Kỳ Trường Sinh lại thầm cảm thán, tiên nhị đại thực sự tuyệt vời. Con đường tu tiên, hôn nhân, pháp bảo và các lộ trình thăng tiến, nhiều thứ đã được sắp đặt sẵn sau khi Bạch Quán Lân được sinh ra. Mình chắc chắn là một tai nạn trong cuộc đời của Bạch Quán Lân. Bạch gia sẽ không cho phép một tai nạn như vậy tồn tại.
Đó là lý do tại sao mình chỉ có thể khiến Bạch gia gặp tai nạn trước. Kỳ Trường Sinh trong lốt Bạch Quán Lân lên tiếng. Lý do ta gọi mọi người đến đây hôm nay là để cùng nhau thảo luận về vấn đề của Kỳ Trường Sinh. Đô Tiểu Kiều lập tức nói, đều tại tên Kỳ Trường Sinh đó, dám gài bẫy và vu khống huynh. Hắn đáng chết. Bạch sư huynh, đừng lo. Kỳ Trường Sinh sẽ không ở trên núi mãi mãi. Khi hắn xuống núi, ta sẽ cho người của gia tộc giết hắn. Kỳ Trường Sinh, lại nói, đứa trẻ này xảo quyệt và có sự hậu thuẫn của Lý Trường Tịch và Phương Trượng. Hắn dám gài bẫy và vu khống ta bây giờ. Vài năm nữa, ta không biết hắn sẽ có khả năng làm gì. Chúng ta phải ra tay trước. Mọi người đồng thanh, Bạch sư huynh, đừng lo, trên núi khó ra tay. Một khi xuống núi, một tên Kỳ Trường Sinh còn con sẽ không thể gây ra sóng gió gì đâu. Đúng vậy, trên núi, quy tắc môn phái hạn chế chúng ta, nên chúng ta không thể làm tổn hại đến nền tảng của hắn. Hãy tìm cơ hội dụ hắn xuống núi. Một khi Kỳ Trường Sinh rời khỏi núi, hắn sẽ nằm trong lòng bàn tay của chúng ta. Tốt, đặt hàng với liên minh sát thủ. Nếu đó là thứ có thể giải quyết bằng linh thạch, chúng ta không cần phải tự mình làm. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, những kẻ này đều có lai lịch, một số giàu có. Đối với một người bình thường như hắn, thực sự có nhiều cách để đối phó. Nhưng cậu ta lại không phải người bình thường, mình tuyệt đối không thể để những người này xuống núi. Dưới núi là sân nhà của chúng, nhưng trên núi là của mình. Kỳ Trường Sinh cười lớn, mọi người, mời ngồi. Ta đã chuẩn bị một ít linh quả và linh tử cho các vị. Chúng ta hãy vừa ăn vừa trò chuyện. Cảm ơn, Bạch sư huynh. Một nhà lãnh đạo giỏi tuyệt đối không thể keo kiệt với đàn em của mình. Ngay cả những ân huệ nhỏ cũng không nên thiếu. Bạch Quán Lân có một số kỹ năng về mặt này, và ta còn có nhiều hơn thế. Kỳ Trường Sinh, nâng chén. Mọi người cùng uống. Một lúc sau, một nữ đệ tử nói, độ tinh khiết của linh tử chúng ta uống hôm nay hơi cao, ta thực sự hơi chóng mặt. Một người khác cũng gật gù, ta cũng vậy, cảm thấy hơi buồn ngủ. Đô Tiểu Kiều hỏi, Bạch sư huynh, huynh đã sử dụng linh tử quý giá từ đồ cúng của gia đình sao? Cảm giác khác với linh tử trước đây. Kỳ Trường Sinh, gật đầu. Tiểu muội nói đúng. Đây là một bộ sưu tập từ đồ cúng của Bạch gia. Độ tinh khiết của năng lượng linh khí chứa trong đó cao hơn nhiều so với linh tử trước đây. Nếu ai cảm thấy buồn ngủ, đừng chống cự. Sau một đêm ngon giấc, tu vi của các vị sẽ được cải thiện một chút. Cảm ơn, Bạch sư huynh. Bạch sư huynh thực sự đã thay đổi theo chiều hướng tốt hơn. Bạch sư huynh, vậy thì xin đừng làm phiền ta không thể chịu nổi nữa, ta sẽ ngủ một lúc. Từng người một, họ gục xuống bàn, chìm vào giấc ngủ sâu. Kỳ Trường Sinh thật sự hiện ra sau lưng Đồ Tiểu Kiều, ngay trước khi cô ta gục xuống. Cậu ta thì thầm vào tai cô. Ngủ ngon nhé. Một cuộc thảm sát đẫm máu sắp bắt đầu. Sau cuộc thảm sát, Kỳ Trường Sinh đứng giữa căn phòng đầy xác chết, trong lòng đầy suy tư. Mặc dù tất cả bọn họ đều đã chết sạch, nhưng cẩn thận vẫn hơn, tốt nhất là chưa nên lục soát thi thể vội. Hầu hết những kẻ này đều là thiếu gia từ các gia tộc quyền thế. Ai biết được có báu vật gì giấu trong túi trữ vật của chúng. Nhưng nếu mình không thể luyện hóa chúng ngay lập tức, mình sẽ chỉ có nguy cơ bị lộ tẩy. Vì vậy, mình phải chống lại sự cám dỗ. Tiếp theo, mình sẽ bôi độc lên các thi thể và đặt bẫy xung quanh phòng. Một lúc sau, cậu ta rời khỏi căn phòng, đóng chặt cửa lại. Thế là xong. Tuy nhiên, loại bỏ những tên tay sai này vẫn chưa đủ. Mối đe dọa lớn nhất, Bạch Quán Lân, vẫn còn sống. Bạch Quán Lân đã bị dụ xuống núi, nhưng hắn chắc chắn sẽ quay trở lại. Kỳ Trường Sinh bay vút lên, quan sát địa hình. Đi xuống núi để giết hắn quá rủi ro. Như những tên tay sai của hắn đã đề cập trước đó, ảnh hưởng của chúng ở ngoài núi là rất lớn, và chúng có thể dễ dàng kêu gọi tài nguyên của gia tộc. Do đó, mình không thể chấp nhận rủi ro đó. Điểm phục kích phù hợp nhất là dọc theo con đường mà Bạch Quán Lân phải đi để quay trở lại núi. Cậu ta phân tích tình hình. Bạch Quán Lân là một nhân vật chủ chốt của Bạch gia, tài năng xuất chúng và được hậu thuẫn bởi các mối quan hệ quyền lực. Một người như hắn chắc chắn mang theo nhiều bảo vật hộ mệnh. Nếu mình cố gắng đối đầu trực diện với hắn bây giờ, cơ hội thành công của mình có lẽ chưa đến một nửa. Nhưng để tránh những rắc rối sau này, mình vẫn phải thử. Một bên là thiếu gia của một gia tộc quyền thế, một bên là một gián điệp ma giáo vô danh có thể bị bại lộ bất cứ lúc nào. Bây giờ là lúc mình có cơ hội tốt nhất để giết Bạch Quán Lân. Những cơ hội như thế này sẽ không đến 2 lần. Vậy thì, mình sẽ làm tới cùng. Cậu ta bay xuống chân núi, ẩn mình trong khu rừng rậm rạp. Huyền Đô quán không có bất kỳ thần thú hộ vệ nào, cổng của nó luôn mở. Các đệ tử có thể dễ dàng xuống núi, và thực tế, kẻ thù bên ngoài cũng có thể lên núi mà không gặp nhiều khó khăn. Điều này là do sự hiện diện của Huyền Hoàng Công Đức Tháp, một thần khí phòng thủ. Nhưng điều này cũng có lợi cho cả Bạch Quán Lân và mình. Rốt cuộc, nếu đây là một trong những môn phái có kiểm soát ra vào nghiêm ngặt,
Việc đi lại tự do như vậy sẽ khó khăn hơn nhiều. Cậu ta nín thở chờ đợi. Bạch Quán Lân, đến rồi. Kỳ Trường Sinh lao ra khỏi chỗ nấp như một mũi tên. Một đòn, một mạng, thẳng vào cổ họng. Ai đó, Bạch Quán Lân giật mình hét lên. Keng. Một luồng sáng vàng chóe lóe lên từ người hắn, chặn đứng đòn tấn công chí mạng của Kỳ Trường Sinh. Bị chặn rồi sao? Chết tiệt lũ tiên nhị đại lắm tiền này. Hắn ta thực sự có pháp bảo hộ thân. Sẽ cần ít nhất sức mạnh tấn công cấp kim đan mới có thể xuyên thủng. Kỳ Trường Sinh không do dự, lập tức rút lui. Rút lui là chiến lược tốt nhất. Nhưng đúng lúc đó, một luồng huyết khí quen thuộc xuất hiện, một luồng khí máu và ác ý. Ai đang chiến đấu ở chân núi vậy? Một giọng nói uy nghiêm vang lên từ trên đỉnh núi. Kỳ Trường Sinh thầm chửi rủa. Một cuộc đụng độ ngắn ngủi như vậy lại thu hút sự chú ý của các chuyên gia của Huyền Đô quán. May mắn thay, mình kiểm soát một phần quyền hạn của cung trăng và có thể quay trở lại đó bất cứ lúc nào. Cậu ta lập tức biến mất trong một luồng sáng tím. Nhưng khi cậu ta vừa xuất hiện lại, một bóng người mặc đồ đen đã đứng chờ sẵn. Bóng người đó cũng ngạc nhiên không kém. Ngươi là ai? Kỳ Trường Sinh cảnh giác hỏi. Tại sao ngươi lại cứu ta? Ngươi muốn giết Bạch Quán Lân? Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, mặc dù mình không biết tại sao bóng người mặc đồ đen này lại cứu mình, nhưng rõ ràng là họ đã theo dõi mình. Trong trường hợp đó, không cần phải che giấu ý định của mình nữa. Dĩ nhiên, người mặc đồ đen cười khẩy. Đúng như mong đợi của sư đệ Lý Trường Tịch, suy nghĩ của ngươi cũng khác thường như cô ấy. Lý Trường Tịch đã giết chồng mình trong đêm tân hôn, còn ngươi, ngay cả kim đan cũng chưa tới, đã dám ám sát Bạch Quán Lân. Dòng giao quang các ngươi quả thực sản sinh ra những con người phi thường. Kỳ Trường Sinh chết lặng. Lý Trường Tịch đã từng kết hôn sao? Nhưng theo những gì mình quan sát, cô ấy rõ ràng vẫn còn là một thiếu nữ. Mặc dù theo lời của bóng người mặc đồ đen này, có vẻ như Lý Trường Tịch đã giết chồng mình để chứng đạo. Xuất sắc, đúng là sư tỷ của ta, không lẫn vào đâu được. Tại sao ngươi lại cứu ta, vị tôn kính này? Không phải ý của ta cứu ngươi, có người khác đã nhờ ta làm vậy. Kỳ Trường Sinh ngạc nhiên. Sư tỷ. Đoán sai rồi, Lý Trường Tịch thực sự không biết ngươi lại táo bạo đến thế. Là vợ của trưởng môn. Cả thế giới của Kỳ Trường Sinh dường như ngừng lại. Vợ của trưởng môn, quán chủ phu nhân. Kỳ Trường Sinh đứng trong bóng tối, phân tích tình hình. Bóng người mặc đồ đen nói, dĩ nhiên, vợ của trưởng môn ám chỉ vợ của thủ lĩnh Thiên Ma Tông. Nước ở Huyền Đô quán chảy sâu, thật sự rất sâu. Sự cẩn trọng của mình là hoàn toàn đúng đắn. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, trong cái thế giới tu tiên này, chỉ một chút sơ sẩy là có thể bị ai đó đâm sau lưng mà không biết. Mình không ngờ phu nhân của trưởng môn lại có một tay sai như ngươi ngay tại Huyền Đô quán. Người mặc đồ đen đáp lại, ngươi không cần phải suy đoán về danh tính của ta, cũng không cần phải cảm thấy biết ơn ta. Chỉ cần từ nay về sau phục vụ phu nhân một cách trung thành là được. Kỳ Trường Sinh chắp tay, dĩ nhiên, là một đệ tử của Thiên Thánh Tông, ta tự nhiên trung thành với phu nhân. Thiên Ma Tông là cách mà cái gọi là chính đạo gọi chúng ta. Chúng ta vẫn luôn tự xưng là Thiên Thánh Tông. Người mặc đồ đen giải thích thêm. Kỳ Trường Sinh tiếp tục màn kịch, là một gián điệp được Thánh Tông cử đi, bây giờ ta lại vô tình giết chết con trai ngoài giá thú của trưởng môn, chẳng lẽ ngươi không hoảng sao? Đúng như ta nghi ngờ, gã này chắc chắn có địa vị cao trong Huyền Đô quán. Âm mưu trong Huyền Đô quán quả là không đáy. Lời thề thiên đạo của quán chủ thực tế chẳng có giá trị gì. May mắn thay, có vẻ như phu nhân không có ác ý với mình, ít nhất là bây giờ. Cậu ta đáp, ta tin rằng phu nhân có thể thấy được lòng trung thành của ta. Người mặc đồ đen cười khẩy, lòng trung thành của ngươi vẫn cần phải xem xét, nhưng sự táo tợn của ngươi sẽ sớm được phu nhân thấy rõ. Đầu tiên, ngươi vạch mặt con trai ngoài giá thú của lão ma đầu. Sau đó, ngươi lại cố gắng giết người thừa kế quý giá của Bạch gia. Dưới gầm trời này, ngoài kẻ điên Lý Trường Tịch, có lẽ không ai liều lĩnh hơn ngươi. Ta chỉ đang chiến đấu để sinh tồn thôi. Người mặc đồ đen phân tích, Bình Tử Bình và Kỳ Trường Sinh không có mâu thuẫn thực sự. Kỳ Trường Sinh chỉ tình cờ nghe Bình Tử Bình nói mớ, và hắn ta đã nhanh chóng báo cáo, giành được sự ưu ái của Lý Trường Tịch. Việc giết con trai ngoài giá thú của lão ma đầu Du đã khiến Kỳ Trường Sinh trở thành kẻ thù của đại ma đầu mạnh nhất thế giới. Nếu việc đó chỉ chứng tỏ sự quyết đoán của Kỳ Trường Sinh, thì nỗ lực táo tợn của hắn ta nhằm vào mạng sống của Bạch Quán Lân đơn giản là không thể hiểu nổi. Bây giờ, Kỳ Trường Sinh lại thực sự muốn giết con trai út của Linh Lung tiên tử, mức độ liều lĩnh này là gì vậy? Người mặc đồ đen không khỏi cảm thán, ngươi thực sự rất hợp với việc tu ma, hành động theo cảm tính, từ chối chịu đựng dù chỉ là sự bất bình nhỏ nhất. Dù là Bình Tử Bình hay Bạch Quán Lân, cả hai đều chưa đe dọa đến tính mạng của ngươi, nhưng ngươi đã không ngần ngại, dám ra tay trực tiếp hạ sát chúng. Nhìn thấy một chàng trai trẻ như ngươi khiến lão phu này cảm thấy mình đã già, từ lâu đã không còn sự sắc bén như ngươi nữa. Kỳ Trường Sinh đáp, không,
Ta không hề liều lĩnh, chỉ là những kẻ gây rối cứ cố gắng hại ta. Người mặc đồ đen không tranh cãi nữa. Nhân tiện, phu nhân đã có được danh sách các gián điệp nằm vùng của ngươi. Từ nay về sau, ngươi báo cáo trực tiếp cho bà ấy và sẽ chỉ thực hiện các nhiệm vụ mà bà ấy giao. Ta sẽ đóng vai trò là người liên lạc giữa ngươi và phu nhân. Ta là người chỉ đạo duy nhất của ngươi, không ai khác từ Thánh Tông sẽ ra lệnh cho ngươi. Đã hiểu. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, đây là tin tốt, rốt cuộc ta đã vạch mặt con trai ngoài giá thú của lão ma đầu. Miễn là vợ của trưởng môn là một người có trách nhiệm, bà ấy nợ ta một ân huệ. Dĩ nhiên, người ta không nên đặt quá nhiều niềm tin vào sự chính trực của những kẻ ma giáo. Xét theo sự can thiệp của bóng người mặc đồ đen này, vợ của trưởng môn quả thực có vẻ có trách nhiệm. Mặc dù bà ấy tỏ ra thân thiện bây giờ, ta vẫn cần phải hết sức cẩn trọng. Ta phải tìm cách nắm được điểm yếu nào đó của bà ấy, hoặc có lẽ nhắm vào đứa con trai vô dụng nổi tiếng của bà ấy. Cậu ta hỏi, bây giờ phu nhân có chỉ thị gì cho ta không? Người mặc đồ đen ném cho cậu ta một miếng ngọc bội. Thứ này chứa một số kỹ thuật của Thánh Tông, hãy nhanh chóng thành thạo chúng. Vì ngươi là đệ tử của Thánh Tông, không ai tin ngươi nếu ngươi không biết các phương pháp của chúng ta. Bên trong miếng ngọc bội nhỏ này là phương pháp luyện chế bách hồn phiên, cùng với các vật liệu cần thiết. Phu nhân muốn ngươi hoàn thành nó trong vòng 3 tháng. Kỳ Trường Sinh cầm lấy. Bách hồn phiên, một pháp khí tà ác được rèn từ linh hồn của chúng sinh, công cụ đặc trưng của các tu sĩ ma giáo. Giết người là một chuyện, nhưng việc luyện chế lá cờ này đòi hỏi phải rút ra 3 hồn 7 phách từ một người sống. Và đó phải là một sinh vật đã tu luyện, bởi vì trăm hồn ám chỉ những linh hồn siêu việt của những sinh vật đã dấn thân vào con đường tu luyện. Tàn sát người thường cũng có thể được, nhưng sẽ cần giết ít nhất 10.000 người mới có cơ hội thành công. Mỗi lá cờ bách hồn phiên đều đại diện cho tội lỗi vô tận và nợ nghiệp. Hành động này vi phạm trắng trợn các quy tắc của Huyền Đô quán, thực tế, bất kỳ đệ tử Huyền Đô nào nhìn thấy nó sẽ có nhiệm vụ phải tiêu diệt tên ma tu đó ngay tại chỗ. Kỳ Trường Sinh nhận ra, có vẻ như phu nhân vẫn không tin tưởng mình. Lá cờ bách hồn phiên phải được luyện chế. Ngươi thông minh, đừng làm điều gì ngu ngốc. Người mặc đồ đen nói thêm, ngươi có một tương lai đầy hứa hẹn ở Huyền Đô quán. Nếu phu nhân không nắm được điểm yếu nào đó của ngươi, làm sao bà ấy có thể yên tâm sử dụng ngươi? Vợ của trưởng môn muốn nắm thóp mình. Kỳ Trường Sinh chỉ mỉm cười, ta sẽ thử luyện chế nó sau trong ảo cảnh cung trăng, sử dụng sinh mạng của các yêu thú. Nếu nó hoạt động, thì Lý Trường Tịch có một vấn đề lớn. Tất cả những lời nói điên rồ của cô ta có thể là sự thật. Nếu nó không hoạt động, cũng không sao, mình sẽ tính sau. Nhưng Huyền Đô quán được thành lập dựa trên công đức và đức hạnh. Nếu ta ép buộc việc luyện chế và các cấp trên phát hiện ra, thì sao? Người mặc đồ đen cười lạnh, đó là vấn đề của ngươi phải giải quyết. Ngươi có thể không cần phải lo lắng về điều đó. Ngươi có thể không sống sót qua được tình cảnh hiện tại của mình đâu. Ngươi đánh giá thấp Bạch gia, vụ ám sát Bạch Quán Lân sẽ không bị bỏ qua, sự thật có lẽ sẽ sớm được phơi bày. Trong mọi trường hợp, hãy cẩn thận. Nói rồi, bóng người mặc đồ đen biến mất trong màn sương. Kỳ Trường Sinh đứng một mình, trong lòng đầy toan tính. Cậu ta nhếch mép, mặc dù bóng người mặc đồ đen này tự xưng là lão phu và dường như có cả hai cánh tay nguyên vẹn. Mình đã ngửi thấy một mùi hương quen thuộc, biết một người phụ nữ qua mùi hương của cô ấy, đây là một kỹ năng thiết yếu của một quý ông. Bóng người mặc đồ đen đó, chắc chắn là trưởng lão Giảng Kinh. Sau khi bắt đầu tu luyện, các giác quan của mình đã nhạy bén hơn rất nhiều, vì vậy khả năng này đã tiến bộ vượt bậc. Ngay cả trước khi bắt đầu tu luyện, mình chưa bao giờ thất bại trong việc nhận ra một người phụ nữ qua mùi hương của cô ấy. Dù là trưởng lão Giảng Kinh hay Lý Trường Tịch, họ đều có một điểm yếu cơ bản, không thể khắc phục được, họ quá yêu cái đẹp. Mình nghi ngờ họ thậm chí không nhận thức được mùi hương độc đáo của chính mình. Và một điểm quan trọng khác, trưởng lão Giảng Kinh không phải là một gián điệp chuyên nghiệp. Nếu không có gì khác, lẽ ra bà ta không nên tiết lộ trước mặt mình rằng bà ta biết mình đã giết Bình Tử Bình. Bởi vì sự cố đó không bao giờ lan truyền, chỉ có một số ít người biết về nó. Đúng như dự đoán, chỉ có một kẻ điên mạnh mẽ, có mối quan hệ tốt như Lý Trường Tịch mới có thể mang lại cảm giác an toàn. Kỳ Trường Sinh thở dài. Tuy nhiên, trưởng lão Giảng Kinh của Huyền Đô quán thực sự là một tay sai của vợ thủ lĩnh Thiên Ma Tông, Hoan Hỷ Thành Nữ. Tất cả những người khác đều đeo quá nhiều mặt nạ. Để một người đơn giản như mình sống sót trong thế giới nguy hiểm này, mình phải cẩn thận. Tại nơi ở của Kỳ Trường Sinh, cung trăng. Cậu ta đang ngồi tĩnh tọa, điều chỉnh lại nội tức. Sau khi ảo cảnh mở ra, pháp bào phòng thủ mà Bạch Quán Lân mặc trong lúc ám sát rõ ràng có chức năng hộ chủ tự động, khiến mình bị một vài vết thương nội thương nhẹ. Mình cần phải hồi phục đến trạng thái đỉnh cao trước bình minh. Ngoài ra, để ngăn chặn Bạch gia có bất kỳ phương tiện nào để truy tìm thủ phạm thực sự về phía mình phải chuẩn bị một số thứ trước. Khung cảnh chuyển đến một nơi khác. Huyện Giang Nguyên, trong ảo cảnh. Một vị quan đang quỳ lạy thái tử. Điện hạ, thần thực sự không biết tại sao vị tiên nhân đó lại hạ phàm xuống huyện Giang Nguyên trước đây,
và thần cũng không biết tung tích hiện tại của vị tiên nhân. Vị thái tử của đại lý, mặt đầy lo lắng, nói: Hạ bộ trưởng, đội ngũ cao thủ mà ta tập hợp ở kinh thành đã bị tiêu diệt hoàn toàn tại chùa Lan Kha. Vị tiên nhân đó có thể là hy vọng cuối cùng cho sự sống còn của đại lý. Điện hạ, thần cũng cầu mong tiên nhân hạ phàm để dẹp yên thú triều, nhưng thần thực sự không có quyền kiểm soát hành động của tiên nhân. Thái tử gặng hỏi: không có cách nào để triệu hồi tiên nhân sao? Nếu chúng ta có thể tự lực cánh sinh, ta đã không đặt hy vọng của mình vào thần Phật. Tình hình hiện tại của triều đại lý là vua quan đã hoàn toàn từ bỏ, buông xuôi cho số phận. Mọi người từng đấu tranh và chống cự, nhưng từ trên xuống dưới, tất cả đều chìm đắm trong sự tuyệt vọng hưởng lạc, chỉ chờ đợi ngày yêu thú xông vào hoàng cung. Chỉ có thái tử của đại lý còn trẻ, chàng không muốn chết và muốn tiếp tục đấu tranh. Nhưng đối mặt với làn sóng yêu thú vô tận, vô tri, chịu hết thất bại này đến thất bại khác, cuối cùng họ chỉ có thể chọn chờ chết. Bây giờ, tất cả những người quyết tâm còn lại trong cõi đã tập hợp xung quanh thái tử để chống lại thú triều, nhưng tình hình không có dấu hiệu cải thiện. Chỉ ở huyện Giang Nguyên, không lâu trước đây, đột nhiên có tin tức về một vị tiên nhân hạ phàm, ngăn chặn sự hủy diệt của huyện. Thật không may, vị tiên nhân đến nhanh mà đi còn nhanh hơn. Về cách cầu xin vị tiên nhân trở lại, không ai có một chút manh mối nào. Thái tử hỏi: Hạ bộ trưởng, hãy suy nghĩ cẩn thận. Chuyện gì đã xảy ra ngay trước khi tiên nhân hạ phàm? Hay ngươi hoặc những người xung quanh đã nói gì? Điện hạ, ta đã hồi tưởng lại các sự kiện vô số lần. Sự hạ phàm của tiên nhân ngày hôm đó không theo một quy luật nào cả. Ngay khi ta mất hết hy vọng, tiên nhân đột nhiên xuất hiện. Ta không biết tiên nhân được triệu hồi như thế nào. Hiện tại, phần lớn các cao thủ còn lại ở đại lý, những người vẫn có khả năng chiến đấu, đều đã bỏ mạng tại chùa Lan Kha. Cứ đà này, trong vòng nửa năm, đại lý chắc chắn sẽ chung số phận với các đồng cỏ và trở thành sân chơi cho yêu thú. Tiên nhân là cứu cánh duy nhất của chúng ta. Vị quan già chợt nhớ ra, đúng rồi, ngày hôm đó, ban đầu ta muốn con gái mình chạy trốn trước. Con gái ta từ chối rời đi, nói rằng vì ma quỷ tồn tại trên thế giới này, chẳng lẽ không có những vị tiên nhân hoặc Bồ Tát từ bi cứu độ chúng ta khỏi khổ đau sao? Và rồi tiên nhân hạ phàm, chẳng lẽ sự xuất hiện của tiên nhân có liên quan đến con gái ta? Thái tử mừng rỡ, thật sao? Hạ tiểu thư đâu? Ta sẽ tự mình đến gặp cô ấy. Bên này, thưa điện hạ. Cả hai vội vã đi đến một căn phòng khác. Đây là tiên nhân trong truyền thuyết sao? Kể từ ngày đó, con gái ta đã trở thành tín đồ sùng đạo nhất của tiên nhân. Con bé đã ủy thác cho một họa sĩ nổi tiếng ở huyện Giang Nguyên vẽ bức chân dung này và đã thắp hương thờ cúng hàng ngày. Thái tử quay sang cô gái: Hạ tiểu thư, ta đến để nhờ cô triệu hồi tiên nhân một lần nữa. Nếu cô có thể triệu hồi thành công tiên nhân, cô sẽ có công tái tạo lại cả thế giới đại lý. Điện hạ, con không có mối liên hệ nào với tiên nhân cả. Vị quan già khuyên: quả thật, Giang Tuyết, tiên nhân đã hạ phàm sau lời cầu nguyện của con ngày hôm đó. Tại sao không thử một lần nữa? Rất tốt, vì điện hạ và cha ta khăng khăng, con sẽ thử, nhưng xin đừng đặt quá nhiều hy vọng vào việc này. Cô gái quỳ xuống, chắp tay cầu nguyện. Vì ma quỷ tồn tại trên thế giới này, chẳng lẽ không có những vị tiên nhân hoặc Bồ Tát từ bi cứu độ chúng ta khỏi khổ đau sao? Tín đồ thành kính của ngài nguyện trả bất cứ giá nào, cầu xin tiên nhân hạ phàm cứu chúng con khỏi khổ đau. Bùm, một luồng sáng chói lọi từ trên trời giáng xuống. Tiên nhân đã hạ phàm, chúng ta được cứu rồi. Tiên nhân đã đến một lần nữa. Cầu cho tiên nhân hưởng phúc vĩnh hằng. Thái tử hét lên: Hạ tiểu thư, vậy mà cô còn nói không có mối liên hệ nào với tiên nhân. Từ nay về sau, ta sẽ đối xử với Hạ Giang Tuyết như mẹ ruột của mình. Ta phải đảm bảo cô ấy được tôn kính đúng mực. Chàng ta lại thầm nghĩ, nhưng chẳng lẽ tiên nhân lại thích phụ nữ đẹp, lại thực sự đáp lại lời triệu hồi của một nữ tín đồ? Nếu đúng như vậy, thì mọi việc đã trở nên đơn giản hơn. Kỳ Trường Sinh xuất hiện. Tiên nhân. Cậu ta thầm tính toán, lần này vào ảo cảnh, mình phải thử xem có thể luyện chế thành công bách hồn phiên không và cũng cày thêm điểm công đức. Mình cũng sẽ nhân cơ hội này để điều tra bản chất thực sự của cái gọi là ảo cảnh này. Cậu ta cảm nhận được một luồng khí tức nồng nặc, một luồng khí khát máu và ma khí mãnh liệt đang tỏa ra từ phía tây bắc. Cách xa hàng vạn dặm mà ma khí vẫn tỏa ra mạnh mẽ. Cấp độ khí tức này có vẻ mạnh hơn một chút so với bản thân mình hiện tại. Lý Trường Tịch nói rằng ảo cảnh đang đối mặt với một tai họa tận thế. Không còn nghi ngờ gì nữa, nguồn gốc của tận thế này có lẽ ở đó. Cuộc khủng hoảng tận thế trong ảo cảnh này rắc rối hơn mình dự đoán. Đám đông bên dưới đồng loạt quỳ lại. Chúng thần bái kiến tiên nhân. Thần dân hèn mọn của ngài cầu xin tiên nhân hạ phàm. Chúng con khẩn cầu tiên nhân cứu vớt chúng sinh khỏi khổ đau. Toàn bộ đại lý sẽ thờ phụng tiên nhân ngày đêm, mãi mãi biết ơn với những giọt nước mắt vui mừng. Tất cả họ đều là người thường, chỉ có một vài luồng khí tức mạnh hơn một chút, nhưng không ai vượt qua được luyện khí. Hãy đứng dậy. Thái tử tiến lên,
Bẩm báo tiên nhân, thần là thái tử của đại lý. Khi tuần tra trên thiên giới, bản tọa nhận thấy tiểu thế giới của các ngươi đang phải chịu một tai họa yêu thú. Vì vậy, ta đã hạ xuống một phân thân để điều tra. Kỳ Trường Sinh thầm nghĩ, bọn họ không thể thấy được mình đang ở trúc cơ hậu kỳ, hay đây là những đám mây bảy màu giả được tạo ra bởi ảo ảnh giao quang lạc. Họ nói gì thì nói vậy. Tuần tra thiên giới, có vẻ như tiên nhân là một cường giả vô song ngay cả ở thượng giới. Vậy tiên nhân là một chân quân đạo gia, không phải là một vị La Hán hay Bồ Tát từ Tây Phương giáo sao? Theo chùa Lan Kha, thế giới của chúng ta là một cõi phụ thuộc dưới 3.000 vương quốc Phật giáo của Tây Phương giáo. Ta cứ ngỡ bất kỳ vị cứu tinh nào cũng sẽ là một vị La Hán hoặc Bồ Tát. Vị thái tử lập tức thay đổi cách xưng hô, quỳ rạp xuống đất. Thì ra là cao thượng thần Tiêu Ngọc Thanh Chân Vương, Nam Cực Trường Sinh Đại Đế, Thống Thiên Chấp Tôn Ngự Thánh Nguyên Thánh Tôn. Xin tiên nhân tha thứ cho tội lỗi của con. Chùa Lan Kha có ghi lại, Đại Đế là một trong lục ngự thiên đế, ngự tại cao thượng thần Tiêu Ngọc Thanh phủ. Trong Cửu Thiên, ngài hóa thân thành Cửu Thiên ứng Nguyên Lôi Thanh Phổ Hóa Thiên Tôn, ngự tại Ngọc Su phủ và chỉ huy bộ lôi. Chùa Lan Kha, có phải nó ở hướng tây bắc không? Thần lực của Đại Đế vô biên, nhìn thấu sự thật ngay từ cái nhìn đầu tiên. Tai họa thú quả thực bắt nguồn từ chùa Lan Kha. Hòa thượng vô tình của chùa Lan Kha được cho là La Hán chuyển thế, có mối liên hệ sâu sắc với Phật. Ngài đã lên cõi Phật 1 năm trước. Kể từ đó, ngài đã bị tha hóa, lan truyền ma khí khắp thế gian, khiến tất cả yêu thú phát điên và đẩy tất cả chúng sinh vào cảnh khốn cùng. Con từng tập hợp các cao thủ trên thế giới để tấn công chùa Lan Kha, cố gắng giải quyết vấn đề tận gốc, nhưng toàn bộ lực lượng đã bị tiêu diệt. Nếu Đại Đế không hạ phàm, con e rằng chúng con chỉ có thể chờ chết. Chúng con cầu xin Đại Đế ra tay, chém giết những con quỷ này và diệt trừ cái ác này. Toàn bộ đại lý sẽ mãi mãi biết ơn Đại Đế, thờ phụng ngày đêm. Nếu Đại Đế có bất kỳ nhu cầu nào, kẻ hèn mọn này sẽ không tiếc công sức để hoàn thành, đảm bảo Đại Đế không thất vọng. Rất tốt, ta sẽ đi một chuyến đến chùa Lan Kha. Kỳ Trường Sinh đang ở trong thư phòng của Hoàng cung đại lý, nghiên cứu các tài liệu về chùa Lan Kha. Cậu ta thầm nghĩ, đúng như Lý Trường Tịch đã nói, dòng thời gian dường như ngay sau khi kết thúc phong thần diễn nghĩa. Tất cả các tài liệu liên quan đến chùa Lan Kha đều được tổng hợp ở đây. Tây Phương giáo phát triển rộng rãi, dưới 3.000 cõi Phật của họ là vô số tiểu thế giới phụ thuộc. Những thế giới này, nhiều như cát sông Hằng, cung cấp sự hỗ trợ dựa trên đức tin và nuôi dưỡng những tài năng đầy tham vọng cho các cõi Phật. Và tiểu thế giới này là một trong số đó. Trong đó, chùa Lan Kha là thế lực đáng gờm nhất, thậm chí còn vượt qua cả triều đại lý về tầm ảnh hưởng. Triều đình coi đó là quốc giáo, mọi người từ hoàng gia đến thường dân đều cúi đầu. Hòa thượng vô tình từng là người số 1 ở đây, một đại sư ở đỉnh cao của mình. Kỳ Trường Sinh lật xem các ghi chép về sức mạnh của một đại sư ở đây. Dựa trên đánh giá của mình, các phương pháp tu luyện chính phổ biến trong thế giới này tập trung vào luyện thể, nhưng nhiều hơn về phong cách võ hiệp và võ thuật. Có vẻ như, không ngạc nhiên, một đại sư gần giống với giai đoạn trúc cơ hậu kỳ. Giới hạn sức mạnh ở đây có lẽ chỉ dừng ở trúc cơ hậu kỳ, việc tiến xa hơn sẽ đòi hỏi phải rời khỏi thế giới này. Có vẻ như thế giới này không thể sản sinh ra các chuyên gia ở cấp kim đan. Từ quan điểm này, chùa Lan Kha không gây ra mối nguy hiểm đáng kể nào cho mình. Hơn nữa, theo thái tử, người mạnh nhất trong số họ, Hòa thượng vô tình, đã qua đời. Hàng ngũ các đại sư và cao thủ cũng gần như bị tiêu diệt. Các năng lực chiến đấu cao nhất còn lại trong thế giới này, khi chuyển đổi sang hệ thống tu luyện, thậm chí còn chưa đạt đến trúc cơ. Về phần yêu thú, có thể có những thủ lĩnh mạnh hơn trong số chúng. Nhưng những sinh vật đột biến không có trí tuệ tâm linh không phải là thách thức đặc biệt đối với mình. Không cần phải quá lo lắng về sự an toàn. Dĩ nhiên, không có điều gì trong số này là khía cạnh quan trọng nhất. Điều quan trọng nhất là, nó cảm thấy quá thật. Dù mình nhìn thế nào đi nữa, điều này không giống như một ảo ảnh. Lý Trường Tịch có lẽ có những vấn đề tiềm ẩn nghiêm trọng. Đám đông bên ngoài hô vang, Đại Đế đã xuất hiện. Thần sẽ chuẩn bị khởi hành ngay bây giờ. Hãy chờ đợi tin tốt. Đại Đế, chúng thần đã chuẩn bị long sa. Chúng thần khẩn cầu ngài ban cho cơ hội được phục vụ và hộ tống ngài. Không cần thiết, ta đang vội. Kỳ Trường Sinh bay vút lên trời, lao về phía chùa Lan Kha. Hoàn hảo, mình sẽ nhân cơ hội này để tàn sát những con yêu thú đó. Mình sẽ thử xem có thể luyện chế bách hồn phiên hay không. Bên ngoài chùa Lan Kha, xác yêu thú chất đống như núi. Kỳ Trường Sinh lao vào cuộc chiến. Nhanh chóng, mình đã tiêu diệt tất cả các yêu thú bên ngoài chùa Lan Kha, và hơn nữa. Cậu ta giơ ra một lá cờ đen kịt. Yêu thú của thế giới này quả thực có thể được sử dụng để luyện chế bách hồn phiên. Phỏng đoán của mình đã đúng. Tuy nhiên, vẫn còn phải xem liệu nó có thể được mang ra ngoài hay không, để xác nhận liệu ảo ảnh và thực tại có thể bổ sung cho nhau hay không. Nhưng ma khí ở khắp mọi nơi vẫn đang lan rộng ra bên ngoài. Dù sao đi nữa, đã đến đây rồi, rút lui không phải là một lựa chọn. Chắc chắn không còn năng lượng sống nào bên trong chùa Lan Kha.
Đây không thể nghi ngờ là nguồn gốc của tận thế của thế giới này. Mình đã đến đúng nơi. Cậu ta bước vào bên trong. Không khí âm u, lạnh lẽo bao trùm. Đây là cái gì? Vô số xác chết khô héo của các nhà sư nằm la liệt, tất cả đều hướng về một quả cầu đen kịt đang lơ lửng giữa đại điện. 1. Xá lợi Phật tà ác. Khi các nhà sư lỗi lạc nhập niết bàn, xá lợi thường được để lại. Phật giáo cho rằng xá lợi được hình thành thông qua công đức tu luyện, thường biểu hiện dưới dạng những vật thể cứng, giống như hạt cườm, tỏa ra ánh sáng năm màu rực rỡ. Đây là một xá lợi sao? Nhưng hạt cườm này không phát ra ánh sáng năm màu, thay vào đó, nó tỏa ra một luồng ma khí đen lạnh lẽo. Khí tức hủy diệt chứa đựng bên trong gợi lên một sự thôi thúc phải quay đầu và bỏ chạy ngay lập tức. Nhưng một lần nữa, đối với một đệ tử của Thiên Ma Tông như mình, thứ này thực sự khá bổ dưỡng. Kỳ Trường Sinh chạm tay vào xá lợi. Đây là toàn bộ cuộc đời của Hòa thượng Vô Tình sao? Một dòng ký ức ùa vào đầu cậu. Cha của hắn là thủ lĩnh của ma giáo, đệ nhất ma đầu dưới gầm trời. Mẹ của hắn là đệ nhất mỹ nhân trong võ lâm. Vào ngày hắn được sinh ra, cha hắn, vì phân tâm bởi hắn, đã mất cảnh giác và bị mẹ hắn đầu độc. Ma giáo bị các môn phái võ lâm khác nhau tràn ngập, nó sụp đổ và tan rã. Hắn cũng dường như đã định sẵn sẽ phải chết, nhưng để ghi nhận những đóng góp của mẹ hắn đã được gửi đến chùa Lan Kha để được giáo hóa bởi các giáo lý Phật giáo. 18 năm sau, Vô Tình đã đánh bại 18 người đồng trong liên tiếp, trở thành người kế vị trẻ nhất từng rời khỏi chùa Lan Kha. Hắn đi khắp thế giới, giúp đỡ những người gặp nạn, loại bỏ bạo ngược, mang lại hòa bình cho người tốt, đề cao đức hạnh, trừng phạt cái ác và trở thành một vị thần tăng được mọi người tôn kính. Cho đến khi hắn khám phá ra nguồn gốc thực sự của mình, hắn trở thành một đại ma đầu bị mọi người căm ghét. Vô Tình đã trải qua sự bối rối, tuyệt vọng và bất lực. Cuối cùng, hắn đã đạt được sự giác ngộ vĩ đại, buông bỏ thanh kiếm của mình và ngay lập tức trở thành một đại sư. Sau đó, hắn đi đến cuối cuộc đời mình. Phật đẫm máu, cõi Phật tan vỡ, ma khí lan tràn. Đây là những lời mà một vị La Hán tiền bối, tuyệt vọng ngắt quãng quá trình phi thăng của mình, đã hét lên với hắn bằng hơi thở cuối cùng của mình. Hãy nói với trưởng môn và các thánh nhân, Như Lai là một kẻ phản bội. Đây là cảnh tượng cuối cùng mà Vô Tình chứng kiến. Thật không may, cuối cùng hắn không có cơ hội để thực hiện ước nguyện cuối cùng của vị tiền bối. Sau đó, hắn bị ném trở lại chùa Lan Kha. Phi thăng thất bại, linh hồn tan biến. Bị ô nhiễm thêm bởi ma khí, Vô Tình đã mang lại tai họa cho toàn thế giới và trở thành nguồn gốc của tận thế của thế giới này. Chỉ có xá lợi được hiển hiện sau cái chết của hắn đã ghi lại tất cả những gì hắn đã trải qua. Kỳ Trường Sinh bừng tỉnh. Như Lai là kẻ phản bội Tây Phương giáo sao? Điều đó có vẻ hợp lý. Rốt cuộc, sau này, Như Lai trở thành Phật tổ của Phật giáo. Tây Phương giáo thuộc về hai vị thánh nhân, Tiếp Dẫn và Chuẩn Đề. Nếu đây thực sự không phải là một ảo ảnh, nếu đây thực sự là thế giới quan của Phong Thần, thì những gì Vô Tình nhìn thấy có khả năng là một cuộc xung đột nội bộ trong Tây Phương giáo. Chẳng lẽ Lý Trường Tịch không điên? Cô ấy đang nói sự thật sao? Bất kể sự thật của nó tạm thời không liên quan nhiều đến mình. Mình bây giờ vẫn còn quá yếu. Nhiệm vụ cấp bách nhất là tích lũy công đức và nhanh chóng nâng cao cấp độ tu luyện của mình. Cậu ta rời khỏi chùa Lan Kha, bay vút lên trời. Không lâu sau đó, tại cung trăng, Kỳ Trường Sinh trở về, đặt Bách Hồn Phiên và xá lợi Phật tà ác lên bàn. Cuộc hành trình vào ảo cảnh lần này đã mang lại cho cậu ta nhiều câu hỏi hơn là câu trả lời.